Nhìn xem này, nhìn xem kìa. Ba mẹ. Con bất hiếu, cái biển hiệu Thanh Viên Các truyền được 5 đời rồi, có lẽ sẽ hỏng trong tay con. Lục Trần. Đại ca Đao Ba. Đại ca, anh đang làm cái gì vậy? Lấy cho anh một chậu nước. Đại ca, anh có ý gì vậy? Đại ca. Làm sao con có thể kinh doanh được, đại ca? Không phải. Sướng. Không phải đại ca, anh như vậy con không thể kinh doanh được đâu. Mày kinh doanh. Tao 1 tuần đến 3 lần, mày trả tiền cho tao đi. Đại ca, con đã nói với anh rồi, bây giờ con thực sự không có tiền. Không có tiền à? Tao nhớ bạn gái cũ của mày Lý Tiểu Văn. Chẳng phải đang cùng thiếu gia Liễu, ăn ngon mặc đẹp suốt ngày sao, mày đến đây. Mày xem lại bọn tao. Đều gầy đi rồi, mày có muốn không, đi mượn tiền bạn gái cũ một chút. Đại ca, con cầu xin anh được không, cho con thêm vài ngày nữa. Bây giờ trong tay con có một cái bình hoa, đợi con bán cái bình hoa đó. Được rồi. Bây giờ tao không cần gì cả. Tao nói cho mày biết, tao chỉ nhận tiền mặt. Nước này hơi lạnh đấy, lát nữa đun nóng lên. Đại ca, đây là thứ cuối cùng của con, anh xem có thể cầm được chút tiền không? Để tao xem. Cái thứ vớ vẩn gì đây? Cái ngọc bội này đẹp đấy. Đưa cho tao, con cầu xin anh, cái này thực sự không được, con cầu xin anh. Cút đi. Tao nói cho mày biết, Lục Trần, hôm nay không đưa tiền. Ngày mai tao sẽ đến, không có tiền tao sẽ đập nát cửa hàng của mày. Đi. Các người quá đáng. Ba mẹ, Thanh Viên Các. Có lẽ thực sự sẽ xong rồi. Tay đỡ rồi. Hàng giá hiện đại, giá trị khoảng 200 tệ. Đồ thủ công làm cũ, giá trị khoảng 80 tệ. Gỗ trầm hương kim tơ Nam Mộc, chế tác ngự chế Vĩnh Lạc Đại Minh. Giá trị khoảng 1,8 triệu đến 2,2 triệu tệ. Đây là giá trị vật phẩm. Tôi có thể nhìn thấy giá trị vật phẩm rồi. Thật vậy. Gỗ nam trầm hoàng kim, do nhà vua Vĩnh Lạc nhà Minh đích thân chế tạo. Không đúng. Ngọc bội. Mảnh vỡ cội nguồn thần đồng đỉnh báo thời cổ đại, có thể nhận định giá trị của vạn vật. Giá trị không thể ước lượng. Đó là năng lượng mà viên ngọc bội đã ban cho tôi. Bố ơi, mẹ ơi, hai người nhìn thấy rồi đúng không? Nhà chúng ta đã được cứu rồi, Thanh Viễn Các cũng được cứu rồi. Đa Bô Ba Lưu Chen Chân, các người đã phá vỡ bảo vật truyền gia của ta, cướp đi thứ ta yêu thương, mối thù này ta sẽ ghi nhớ. Ta nhất định sẽ bắt các người trả giá gấp 100 lần. Sếp, theo như lời dặn của ngài, tôi đã đến Thanh Viễn Các. Đi tìm tên nhóc Lu Chen rồi. Nó đã ngoan ngoãn giao cửa hàng lại cho ngài rồi à? Tên nhóc đó cứng đầu lắm, nên tôi đã dùng chút thủ đoạn nhỏ. Ai mà ngờ được, nó dám đánh nhau với tôi. Rồi tự bản thân nó đứng không vững, ngã đập vào cửa, còn bị chảy máu nữa. Daboba, tôi không quan ngươi dùng cách nào. Cách mềm hay cứng, công khai hay bí mật.
Tôi chỉ cần kết quả. Khoáng đất của Thanh Viễn Các, tôi nhất định phải lấy được. Viên ngọc bội của Lưu Chen, tôi cũng muốn. Nếu ngay chuyện nhỏ này mà cũng làm không xong, thì ngươi chẳng còn ý nghĩa gì với tôi cả. Hiểu chưa? Dạ hiểu rồi. Không có việc gì nữa thì tôi xin phép đi xuống trước ạ. Không thể trả giá thêm được đâu. Đây đã là giá thấp nhất rồi. Đây là ngày thứ 3 rồi, còn 4 ngày nữa là phải đóng tiền thuê nhà, 5.000 tệ. Thanh Viễn Các không thể sụp đổ trong tay con được. Bố mẹ ơi! Hai người đang nhìn từ trên thiên đường. Giờ con chỉ có thể dựa vào đôi mắt này thôi. Đến đây xem nào. Đây là đồ giả làm cũ, giá trị khoảng 150 tệ. Đây là men màu truyền từ đời xưa, màu sắc đều rất tốt. Chàng trai xem thử đi. Ấn đá, 537 dân quốc, giá trị từ 180 đến 220 tệ. Đến đây xem nào, đều là đồ cũ cả đó. Chàng trai, thích gì thì xem tự nhiên nhé. Cái này bán bao nhiêu? Nhãn quang tốt quá. Đá thanh điển thời Minh, 300 tệ. Anh xem lớp bao di này, tự nhiên làm sao? Đây là đồ tốt đó. Điêu khắc bằng máy hiện đại, giá trị hiện tại từ 40 đến 60 tệ. Tôi xem thêm cái khác đã. Cuối thời nhà Thanh, đầu dân quốc, ấm đồng thiết thường, giá 350 đến 450 tệ. Lợi nhuận quá mỏng, cần người mua hiểu hàng, tôi không có thời gian. Bán từ từ. Ông xem lại đi. Thời Càn Long, lò ngự diêu chế tạo, bút tẩy vẽ mây hoa sen quý hiếm. Giá trị 3,8 triệu đến 4,5 triệu, 3,8 triệu. Là đồ gốm Càn Long, bảo vật lò ngự, tiền thuê nhà. Thanh Viễn Các có cứu rồi, thật sự có cứu rồi. Không thể vội, giới đồ cổ kiên kỵ nhất là lộ sự yếu kém. Chủ sạp chỉ cần nhìn ra chút manh mối, giá có thể tăng lên trời. Ông chủ, sách cũ này bán thế nào? 1 cuốn 20, 5 cuốn 80. 10 tệ một cuốn đi, tôi chọn 2 cuốn. Được, cho cậu vậy. Qua rồi nhé. Cục đen đen này là thứ gì vậy? Cô nói cái này à? Không biết thu mua từ đâu, để ở đây mấy năm rồi. Mãi không ai mua. Toàn dầu mỡ, có phải để trong bếp, đựng nước tương không? Cô muốn à? Cho 100 tệ mang đi. Tôi còn có chỗ trống. 100. 50 tôi còn thấy đắt. Thế cô trả bao nhiêu? 30. 30 tôi còn không thu về được. Thế tôi không mua nữa. 80 thấp nhất rồi. 50. Không được thì đi. Được, cho cô vậy. Chiếm chỗ tôi bao năm nay. Cô hốt bạc rồi đấy. Tôi nói cho cô biết nhé, ông chủ. Cái bình ngọc Hồ Xuân này. Nét vẽ chỉn chu, men sứ cũng mịn màng. Thời đại nào vậy? Cô gái mắt tinh đấy, đây là hàng chính hiệu. Tinh phẩm dân diêu thời Càn Long đấy, cô xem màu xanh lam này. Trầm ổn biết bao, còn nữa, hoa văn sen cuộn này. Vẽ mượt mà thế, lớp bóng cũng tự nhiên. Đây chắc chắn là đồ cổ mở cửa. Dân diêu thời Càn Long, dáng bình chỉn chu. Màu xanh lam cũng khá trầm ổn. Âm thanh trong trẻo, nhưng ánh men sứ này có hơi quá sáng loáng không? Chỗ lộ đất ở đây, màu đỏ hỏa thạch, hình như có hơi quá nổi. Cô gái, cô chưa biết đấy thôi. Cái bình này là đồ truyền thế đấy. Bảo quản tốt, ít bị đất ăn mòn, ánh sáng tự nhiên sáng sủa. Còn màu đỏ hỏa thạch cô nói là do chôn dưới đất. Màu sắc lưu truyền qua nhiều đời, chơi ra hiệu quả, sao có thể gọi là nổi. Bố thường nói, tinh phẩm dân diêu là thử thách con mắt nhất. Đồ làm giả cao cấp đủ để lẫn lộn thật giả. Cái bình này trông rất mở cửa, nhưng luôn cảm thấy có chỗ không ổn, cụ thể lại không nói ra được. Thế nào cô gái, cơ hội không thể bỏ lỡ, đây là tuyệt đối. Đồ tốt đấy. Đồ làm giả hiện đại, tay nghề làm cũ cao minh, giá trị thị trường hiện tại
300 đến 500 tệ. Ông chủ, ông nói đây là đồ truyền thế. Đồ truyền thế thật sự, ánh sáng chơi ra là ánh bảo quang thu liễm, mướt mà không chói, mà ánh sáng của cái bình này của ông, cái này rõ ràng là hỏa khí mới ra lò chưa lui sạch, sau đó lại dùng sáp mài ra ánh trộm, còn cái hỏa thạch hồng này, màu sắc nổi trên bề mặt, phân bố quá đều, là dùng hóa chất ngâm thuốc ra. Hỏa thạch hồng thật sự là từ trong xương thai tỏa ra, đậm nhạt không đều, có chuyển tiếp. Thằng nhóc này đừng ở đây nói bừa, phá hỏng việc kinh doanh của ta. Xem lại đi. Đúng vậy, là ánh trộm. Cái hỏa thạch hồng này cũng quá đều, hóa ra là làm cú. Đất thai đáy chân quá miệng đều, là kết quả luyện bùn bằng máy móc hiện đại. Dân diêu thời Càn Long thật sự, đất thai không cầu kỳ như vậy, sẽ mang theo tạp chất và lỗ hổng. Cô gái, nghi ngờ của em là đúng. Cảm ơn anh. Nếu không có anh chỉ điểm, em suýt nữa thì... Là tôi học vượt không tinh, còn phải luyện tập thêm. Nghề của chúng tôi, nước sâu, cẩn thận chút, là chuyện tốt. Các người rốt cuộc mua không mua, không mua. Đừng ở đây quấy rầy tôi làm ăn, đi đi đi. Xin chào, tôi là Linz, là của Tuyết Nguyệt Các. Có thể làm quen không? Anh là... Lu Chen. Anh có thể dạy tôi xem đồ không? Tôi mời anh uống trà sữa. Được thôi. Tôi tưởng ai, hóa ra không phải là đại thiếu gia Lục của chúng ta sao? Chị, ông chủ Vương của tụ Bảo Hiên, lần này cuối cùng cũng nhường cho tôi món đồ tốt chôn đáy. Nhường cho tôi rồi. 80 vạn. Người ta nói, cái bình này bày trong phòng khách. Phong thủy đều có thể xoay 3 vòng. Xiaoen cũng nói đẹp. Đây không phải là nhân vật huyền thoại nổi tiếng của chúng ta, Giang Thành Nhất Trung, thiếu đông gia của Thanh Viễn Các. Lu Chen, đại thiếu gia Lục sao? Đại thiếu gia Lục, anh không ở trong cái cửa hàng sắp đóng cửa của nhà anh. Ngồi chờ chết, chạy đến đây nhặt rác à? Xiao, sao em lại ở đây? Anh phải nói vài câu với cậu rồi. Cậu đang chơi với hạng người nào thế này? Cậu biết hắn là ai không? Cái tiệm tồi tàn của nhà hắn, nợ nần chồng chất. Ngày xưa cha mẹ hắn, mắt mũi không ra gì. Tức đến chết luôn, loại người này xứng đáng đứng ở phố cổ không? Xứng đụng vào đồ cổ không? Lưu Thành Nhân, cậu nói năng tôn trọng chút đi. Tiểu Tuyết cho cậu xem. Báu vật mới tẩu của tôi, bảo vật trấn quán của Cử Bảo Hiên. Lọ Xuân Ngọc Chính Hiểu, Quan Diêu Càn Long. Tôi bỏ ra 80 vạn mời về đấy. Mọi người xem này, nét vẽ, men sứ, dáng hình. Cậu nhìn cái trong tay hắn xem, cái thứ gì thế này? Sợ không phải nhặt từ đống rác nào ra đâu. Đen thui thủi, như cục đá trong hố xí vậy, đúng rồi. Lưu Thiếu nói đúng, cái đồ tồi tàn đó. Chính là cái tôi lót trên bàn ở sạp. Bán cho hắn 50 đồng, tôi còn áy náy. Thanh Viên Các, cái tiệm sắp đóng cửa cuối phố đấy à? Vợ chồng kia làm sạc nghiệp cái tiệm đó đấy. Ai ngờ đứa con cũng y chang cái tính đó. Ôm cái rác như báu vật, buồn cười thật. Lục Trần, Lý Tiểu Văn giờ theo tôi rồi. Cô ấy nói cậu đến cái túi xịn cũng không mua nổi. Loại người như cậu, chỉ xứng lăn lộn trong bùn thôi, nào. Mọi người mau lại xem này, đây. Chính là cao thủ nổi tiếng của Giang Thành Nhất Trung chúng ta đây. Người thừa kế Thanh Viên Các, giờ chỉ là thằng trắng tay. Chỉ xứng nhặt rác trong đống rác thôi. Mọi người xem này, cái thứ này, cho không tôi cũng không lấy. Cho chó gặm, chó còn chê gáy răng. Sợ không phải vừa moi từ đống xác chết nào ra đâu. Thật xui xẻo. Lưu Thiếu, vừa nãy cậu bảo đây là cái gì? Quan Diêu Càn Long. Cậu nói cái tật mắt mù của cậu đâu rồi? Từ hồi cấp 3 chép bài tập của tôi, Đến tên cũng chép sai, cho đến bây giờ. Sao không chút tiến bộ nào nhỉ? mang cái bình giả. Cậu dám nói bình hoa của tôi là giả à, Lục Trần? Đồ táng môn tinh nhà tan cửa nát, cậu không nói cho rõ. Hôm nay tôi xử cậu. Tôi cho cậu đi theo đôi rác rưởi cha mẹ cậu. Cậu nói năng thế nào đấy? Lưu Thành Nhân, ngoài việc la hét om sòm, cậu còn biết nói gì nữa? Lục Trần dám nói rõ từng câu từng chữ không? Bạn dám nghe từng điểm một không? Có phải tâm hư không? Được, tôi nói rõ cho bạn. Thứ nhất, hãy xem khoản thức trước. Chữ khắc này phô trương yếu ớt, mềm ngoặt, như dung bò. Khoản thức Quan Diêu Càn Long bạn nói, lẽ nào là loại như của bạn? Lưu thiếu gia, chỉ cần bạn xem qua một cuốn Đồ phổ khoản thức Quan Diêu Càn Long, bạn cũng không dám nói đây là thật. Đây gọi là cổ pháp, anh hiểu gì chứ? Được, thứ hai, xem men sắt. Đồ của anh đây, khí lửa sông trời, ánh sáng chói mắt, thanh hoa Càn Long chân chính, mặt men ấm nhuận như ngọc, là ánh sáng bảo vật nội liễm, không phải thứ quan trộm kính địa bàn như của anh. Hình như là sáng quá nhỉ?
Đây là do bảo quản tốt. Vậy ta xem điểm thứ 3, xem thực chất bên trong là thứ gì. Đồ sứ cổ chân chính, trải qua 5 tháng, hai cốt ấm nhuận. Còn cái bình của anh đây, hai chất thô ráp xốp rời, dùng khuôn ép cơ hiện đại, bên trong đầy bọt khí và tạp chất. Đáng cười nhất chính là cái này. Chủ tiệm, mượn đèn pin mạnh của ông dùng một chút. Mọi người hãy xem. Đây là dùng hóa chất ngâm tạo cổ, rồi dùng súng phun, bắt trước vết mòn 5 tháng. Thủ pháp thấp kém, cao phỏng còn không tính được. Đây là sản phẩm thấp cấp, sản xuất hàng loạt ở cạnh Đức Trấn hiện nay. Giá thành, nhiều nhất 800, và còn miễn phí vận chuyển. 800? 80 vạn mua cái 800? Trời ơi! Lưu thiếu gia lần này lỗ đến tận nhà bà ngoại rồi. Buồn cười thật, Lưu Thành Nhân, nghe thấy không? 800 tệ, anh còn ôm như bảo vật trong tay. Với con mắt của anh, còn tốt mặt nói người ta là hạ đẳng. Tôi thấy anh mới là trò cười lớn nhất. Nhường một chút, để lão phu xem một chút. Lưu thiếu gia, có thể cho lão phu xem qua không? Ông Vương, ông xem nhanh đi, cái này chắc chắn là thật. Chắc chắn là Lộ Trần thằng vô dụng kia nói bậy. Lưu thiếu gia, cảm giác mặt men này thực sự không đúng. Chỗ lộ thai ở chân đồ, hồng thạch là nhuộm sau. Màu thanh hoa nổi trên bề mặt. Cái bình này, đúng như vị tiểu hiếu này nói, là một phẩm tân phỏng. Hóa ra là giả. Và phỏng không được cao minh lắm. Vương trưởng quỹ, vì ngài ở đây, tiểu bối cũng có một món đồ, muốn mời ngài giúp đưa mắt xem qua. Đây, màu nhuộm này tán xạ, tầng thứ phân minh. Bao tương này ấm nhuận tự nhiên. Đây chính là ánh sáng bảo vật do 5 tháng mài mòn mà thành. Vị tiểu hiếu này, đây lẽ nào là bút tể phấn thái triển chi liên văn, do Ngự Diêu bản triều Càn Long chế tác sao? Đây là đồ thật, đồ quý, bát sứ phấn màu Càn Long từ Lò Quan. Thật hay giả vậy? Ông chủ Vương xác nhận đây là bảo vật. Cục đen này là quốc bảo. Cậu bán cái bút tẩy này không? Không bán. Lão phu nguyện trả 3 triệu. Tiền mặt, chuyển khoản ngay. Cậu đã nhìn ra từ lâu rồi. Từ lúc cậu mua nó với giá 50 tệ, cậu đã biết rồi. Lưu Thành Nhân, giờ cậu còn gì để nói? Bỏ 800.000 mua đồ rác. Người ta 50 tệ mua được quốc bảo. Rốt cuộc ai mù quáng? Ai mới là chuyên gia thực sự? Thiếu gia Liễu, giờ ai mới là người nhặt rác? Không thể nào. Giả hết. Đều là giả. Là các người. Đồ của tôi mới là thật. Công tử Liễu, thiếu gia Liễu. Sao vậy? Gọi xe cấp cứu mau. Gọi đi. Đáng đời. Đây gọi là ác giả ác báo. Lục Trần, chúng ta đi thôi. Thật đen đủi. Anh ấy không bị ba hóa chứ? Vậy lát nữa chúng ta uống trà sữa gì? Bố mẹ, thấy chưa? Nhà chúng ta có cứu rồi. Lục Trần, khi nào trả tiền nợ tôi? Tôi nói cho cậu biết, hôm nay cậu không trả tiền, tôi đập nát tiệm của cậu. Đại ca đâu bá, vài hôm nữa sẽ có tiền, đợi tôi bán được món đồ này. Đồ bán xong, tôi sẽ trả ngay cho anh. Cả vốn lẫn lãi. Cậu có đồ gì hay ho chứ? Tôi thấy ông chủ Lục. Cậu đây là không ăn rượu mời, lại thích ăn rượu phạt à? Đập cho tôi. Tôi đâu có nói không trả tiền. Các người làm gì vậy? Gì? Chính là đây. Các người làm gì vậy? Không, cô là ai? Dám hoành hành trước mặt Lâm Nguyệt như ta. Cút. Cậu đợi đấy. Gì? Đây là Lục Trần siêu lợi hại. Đây là gì tôi, Lâm Nguyệt Như. Xin chào. Cậu là Lục Trần à? Để cháu gái tôi nhắc suốt dọc đường đại sư. Không có. Đại sư gì đâu, vẫn cảm ơn dì đã ra tay tương trợ. Cảm ơn dì. Gì? Chính là cái bút tẩy đó, Lò Quan Càn Long, giá trị mấy triệu đấy. Cái này à? Thằng nhóc, nghề đồ của nước sâu lắm. May mắn một lần chẳng nói lên điều gì. Đừng báo cậu dùng thủ đoạn gì mờ ám, hay đây đơn giản là một cái bẫy để lừa những người ngoại đạo như Xiao Sở chúng tôi. Gì? Sao dì có thể nói vậy chứ? Lucien không phải loại người như thế.
Không sao, cô Lâm cẩn thận cũng dễ hiểu. Nhưng đồ đạc ở đây, thật giả thế nào, tự có công luận. Thanh viên các tuy nhỏ, nhưng làm việc luôn. Minh bạch chính đại. Vì xem này, Lucan có bảo vật như vậy, cậu ấy cần một nền tảng tốt để bán được giá cao. Mà Tuyết Nguyệt các chúng ta cũng đang cần một món đấu giá tốt. Nếu Tuyết Nguyệt các chúng ta giúp cậu ấy bán bảo vật này, chẳng phải là một công đôi việc sao? Là la hay là ngựa, kéo ra dạo một vòng là biết. Đi với chúng tôi về Tuyết Nguyệt các một chuyến. Nếu để tôi phát hiện cậu chỉ có hư danh, hoặc dám tính kế với Xiao Sở chúng tôi. Sẽ không có đâu, không có. Đợi chút chị tôi. Đi thôi. Chị đợi em chút. Ông chủ, thằng Lu Chen đó, nó leo lên cành cao rồi. Quá trình tôi đều biết hết rồi. Mày không những không đuổi được Lu Chen đi, mà còn để cô Ly Niu của Tuyết Nguyệt Các đánh cho mày một trận ngay tại chỗ. Daboba, mày ngày càng có tiến bộ rồi đấy. Ông chủ, cho con một cơ hội nữa. Con dẫn người, đập nát cái Tuyết Nguyệt Các của hắn. Đồ ngu. Rồi để cảnh sát theo dây leo lên tìm đến ta à? Bây giờ Tuyết Nguyệt Các đã công khai nhúng tay vào rồi. Mày còn tưởng là đánh nhau lặt vặt nữa à? Đánh chó còn phải xem mặt chủ. Mày, Lu Chen, dám đánh người của ta trước mặt mọi người. Thật không đưa Vân Yên trai ta vào mắt. Còn mấy con mụ Tuyết Nguyệt Các kia, dám chống đối ta. Món nợ này đã không còn đơn giản là lấy đồ của thằng Lu Chen nữa rồi. Daboba, mày nghe cho kỹ đây. Từ ngày mai, 24 tiếng cho người theo sát Lu Chen và Tuyết Nguyệt Các. Ta muốn biết họ đi đâu, làm gì. Mọi chi tiết phải rõ như lòng bàn tay. Chủ tịch, ý anh là cả Tuyết Nguyệt Các cũng. Không để lại à? Còn tên Lục Trần kia, hắn không phải mắt độc lắm sao? Không phải giỏi giám định sao? Tuyết Nguyệt Các không còn trông cậy vào hắn để phục hưng sao? Được thôi, vậy để hắn biết nước trong nghề cổ vật này sâu thế nào. Vâng chủ tịch, tôi nhất định sẽ theo sát Lục Trần và Tuyết Nguyệt Các. Tôi sẽ không phạm sai lầm nữa. Lục Trần, Lâm Tuyết, Kiếm Tuyết, Lâm Nguyệt Như. Ta sẽ để tất cả các ngươi biết kết cục của việc đắc tội Lưu Như Yên ta. Lại đây. Lục Trần, anh xem, đây là phòng giám định của Tuyết Nguyệt Các chúng tôi. Tôi nói cho anh biết nhé, Tuyết Nguyệt Các chúng tôi là nhà đấu giá lâu đời nhất Giang Thành. Từ đời ông tôi đã thành lập, đến nay, đã gần hơn 100 năm lịch sử rồi. Thật sự có bề dày 100 năm. Lục Trần, anh ngồi đi. Vâng. Lục Trần, thật lòng nói với anh, thực ra Tuyết Nguyệt Các chúng tôi gần đây gặp chút rắc rối. Vân Yên trai của Lưu Như Yên, mấy năm nay thế lực rất mạnh, cướp mất nhiều việc làm và khách hàng của chúng tôi. Lần này mời anh đến, một là thật lòng muốn hợp tác với anh, hai là muốn nhờ anh giúp đỡ Tuyết Nguyệt Các. À đúng rồi, lát nữa đến là chị Kiếm Tuyết, chị ấy là chuyên gia đấu giá hàng đầu của chúng tôi, cũng là một thiên tài giám định, không chỉ người đẹp, mà năng lực cũng rất mạnh, chỉ là tính hơi lạnh lùng, mắt rất độc, nhiều nhà sưu tập láo làng đều sợ chị ấy. Vậy sao? Vậy tôi càng muốn gặp thử rồi. À, còn dì tôi Lâm Nguyệt Như, vừa rồi anh đã gặp rồi, dì phụ trách an ninh toàn bộ nhà đấu giá chúng tôi, từ nhỏ luyện võ, rất lợi hại đấy. Nhưng, dì luôn cảm thấy, đàn ông nào đến gần tôi đều không có ý tốt, nên lát nữa anh đừng để ý nhé. Không sao đâu. Tiểu Tuyết, Dì, chỉ Kiếm Tuyết. Tiểu Tuyết, đây chính là vị Lục tiên sinh mà em hào hứng nói nửa tiếng trong điện thoại, người đã ở sạp hàng rong, nhặt được báu vật quốc gia. Lục Trần à. Xin chào. Tiểu Tuyết, tôi đã nói với em bao nhiêu lần rồi. Trong giới đồ cổ lừa đảo nhiều nhất, đặc biệt là những kẻ trông hiền lành vô hại, một số người ý mình có gương mặt trắng trẻo, bịa chuyện muốn lừa tiền lừa tình. Chiêu trò này tôi thấy nhiều rồi, chiêu trò này tôi thấy nhiều rồi. Cửa hàng Tuyết Nguyệt chúng ta hiện đang khó khăn, lại càng không thể để xảy ra bất kỳ sai sót nào. Dì, chỉ Kiếm Tuyết, các chị đừng như vậy. Lộ Trần anh ấy rất giỏi, vừa rồi trên phố, ngay cả chủ tiệm Vương cũng tận miệng xác nhận, cái bút tẩy đó là thật. Chủ tiệm Vương, lão gia Vương của Trân cổ trai, tuổi ông đã cao rồi, đôi khi nhìn lầm cũng có. Tiên sinh Lộ thật trẻ tài cao. Không biết sư thừa vị đại gia nào, là vị thầy nào của cố cung Bắc Vực Việt, hay là truyền nhân của phái nào? Không có. Nghề gia truyền của tôi không đáng nhắc đến.
Cái đồ đó ở đây là thật hay giả? Nhìn là biết ngay. Thằng nhóc, tao cảnh cáo mày, nếu dám lấy đồ giả đến tiêu khiển chúng tao, lãng phí thời gian của Tuyết Nguyệt các chúng tao, hậu quả mày không gánh nổi đâu. Gì? Sao gì có thể nói vậy chứ? Tiểu Tuyết, lời chị Nguyệt Như tuy thẳng thắn, nhưng không phải không có lý. Trong nghề đồ cổ, uy tín chính là sinh mệnh. Cửa hàng Tuyết Nguyệt chúng ta hiện nay lại càng không thể có bất kỳ sơ suất nào. Đây là... lại còn là thời Càn Long, kiểu dáng này khá quy củ. Hoa văn sen cuốn cảnh vẽ cũng khá trôi chảy, màu men bóng mượt mập mạp. Có cảm giác keo, là đặc trưng điển hình thời Càn Long, nét vẽ này. Cánh sen tán màu tầng lớp rõ ràng, chuyển tiếp tự nhiên. Tuyệt đối không phải đồ giả thông thường có thể đạt được. Chất men này, mịn màng trắng ngần, vỏ quýt này, tự nhiên đều đặn. Sao thế Kiếm Tuyết, chỉ xem kỹ lại đi. Dù cho trình độ làm cú này cao, chắc chắn có sơ hở. Tiểu Thư Lâm, cô chỉ cái đó, nên là đồ làm cũ nhân tạo bám dính. Loại đó thường dùng keo trộn đất, đông kết mà thành. Khói dầu hun sông, bám dính cứng nhắc, phân bố không tự nhiên. Bao tương gốc bút tẩy này, ấm áp dày dặn. Đây là ánh sáng bảo tỏa ra từ trong ra ngoài, hòa quyện tự nhiên với bụi bẩn. Đây là dấu vết thời gian lắng đọng, tuyệt đối không phải thời gian ngắn có thể làm ra được. Còn cảm giác tán màu tô ma ly thanh này, màu xanh thấm sâu vào xương men, vết kỷ sắp phân bố tự nhiên. Đây đúng là đặc điểm đầu giữa thời Thanh. Dù cho các đặc trưng này đều đúng, cũng chỉ có thể nói người làm giả trình độ cao. Hiện nay kỹ thuật giả cao cấp ngày càng mới. Giả cao trình độ chi phí cực cao, ai sẽ hao phí tài lực khổng lồ như vậy? Là một cái bút tẩy tương đối ít người biết, rồi vứt lên sạp bán 100, đổi là cậu thì cậu làm sao? Về mặt logic cũng không thông suốt rồi. Tiên sinh Lục, kiến thức không tầm thường. Cái bút tẩy hoa sen cuốn cảnh này, từ men, màu, xương, công, hình dáng, khí cú sơ bộ phán đoán là đúng. Này tôi nói mà, chị Kiến Tuyết cũng nói là thật. Nhưng, để chịu trách nhiệm 100% với khách hàng, chúng tôi cần tiến hành kiểm tra khoa học nghiêm ngặt hơn. Đúng, kiểm tra khoa học là chuẩn nhất. Cho dù bút tẩy là thật, cũng chỉ có thể nói là may mắn của anh. Tình cờ đoán trúng. Vận may, cũng là một phần thực lực đấy. Huống chi vận may của tôi, xưa nay vẫn không tệ. Tiên sinh Lục, ở đây tôi có 3 món đồ vật do bạn bè gửi đến. Làm chúng tôi khó xử đã lâu. Một món đồ sứ, một bức tranh chữ, một món đồ đồng. Đều khiến đội ngũ giám định của chúng tôi ý kiến bất đồng. Có thể mời ngài xem qua một chút. 3 món đồ này đã làm khó mấy vị sư phụ rồi. Tiên sinh Lục cần xem kỹ đấy. Lục Trần, đừng căng thẳng. Ái không sao, ái, cô Kiểm. Cô muốn thử tài mắt của Lục Mỗ, hay thật lòng cầu giáo đây? Có gì khác nhau? Nếu là thử tài, tôi nói ra kết quả thôi. Nếu là cầu giáo, tôi có thể nói ra lý do. Hừ, khẩu khí không nhỏ. Vậy cậu nói thử xem. Được, món thanh hoa tuyên đức này, màu thanh hoa sặc sỡ mà nổi bồng bềnh, mặt men ánh sáng chói chưa tắt, kiểu dáng mềm yếu vô lực. Và quan trọng nhất chính là... Này, nhìn, bọt khí dưới men đều như trứng cá, kích thước nhất trí. Đây là đặc trưng của lò khí hiện đại. Còn thanh hoa tuyên đức thật, dùng lò củi, bọt khí to nhỏ không đều, tầng thứ rõ ràng. Vật này là đồ giả cao cấp hiện đại, thời gian làm cũ, không quá 3 năm. Còn cái này, Đường Bá Hổ, nét vẽ còn được, mô phỏng hình dạng giống, nhưng thất bại có 2, một là giấy, đường dân sử dụng, nên là giấy tuyên trung hậu kỳ Minh Triều, sợi dài ngắn không đều. Còn cái này vân lý đều đặn, đây là dấu vết máy ép, 2 là mực, chân tích màu mực trải qua mấy trăm năm, trầm tĩnh thu liễm. Còn bức tranh này màu mực nổi trên bề mặt, phân bố quá đều, đây là khoảng năm ngoái ra hàng ở Thiên Tân. Còn về cái lò đồng này, đáy khắc Đại Minh tuyên đức niên chế, bút lực hơi yếu, khắc công hơi do dự, là khắc sau. Nhưng bản thân vật phẩm cảm giác nặng chắc, bao xương dày nặng, cái này là do người chơi lâu năm dùng tay mài nên, giả không ra. Đây là một tác phẩm lò tuyên đức giả, của cao thủ thời Minh Mạc Thanh Sơ. Cậu lại biết rõ như vậy. Cả nguồn gốc và niên đại đại khái của cái lò đồng này, chúng tôi trước giờ vẫn nghĩ là đồ giả thời Dân Quốc. Xác định niên đại vào cuối Thanh đầu Dân Quốc, anh lại có thể nhìn ra ngay là cuối Minh đầu Thanh. Niên đại này sớm hơn chúng tôi phán đoán trước đây gần 200 năm. Giá trị ít nhất cũng tăng gấp 3 lần nhỉ. Tôi đã nói rồi mà, Lục Trần giỏi nhất. Lục tiên sinh, không, Lục đại sư, ngài thật là thần kỳ. Tầm mắt, kiến thức, phán đoán đều là điều tôi chưa từng thấy trong đời. Tôi xin chân thành xin lỗi ngài vì sự thất lễ và nghi ngờ trước đây của chúng tôi.
Anh thực sự có bản lĩnh thật. Là Lâm Nguyệt như tôi có mắc không tròng. Lời nói khó nghe, xin lỗi, chúng tôi Tuyết Nguyệt Các. Hiện tại thực sự cần người cao thủ như ngài. Ôi, tiểu thư Đồng, tiểu thư Lâm nói quá lời rồi. Lục mỗ chỉ là nhờ gia học uyên bác, cộng thêm may mắn thôi. Lục đại sư, đây tuyệt đối không phải may mắn, người minh bạch không nói lời mờ ám. Tình hình Tuyết Nguyệt Các chúng tôi hiện tại rất khó khăn. Vân Yên trai của Lưu Như Yên bước sát từng bước, cướp khách hàng, đào tường góc, thậm chí không tiếc tuyên truyền tin đồn bôi nhọ chúng tôi. Chúng tôi cần đánh một trận phản công đẹp mắt, cần một món trọng khí có thể trấn tràng, càng cần một cây đỉnh hải thần châm có thể ổn định quân tâm. Sau này, bảo bối ngài nhặt được, có thể giao hết cho Tuyết Nguyệt Các chúng tôi đấu giá, chúng tôi chỉ thu hoa hồng thấp nhất trong ngành. Ngoài ra, chúng tôi chân thành mời ngài đảm nhiệm cố vấn đặc biệt cấp cao của Tuyết Nguyệt Các chúng tôi, không cần ngồi bàn, chỉ cần khi có tàng phẩm quan trọng và nan chứng nan trị, ra mặt nắm chốt, lương năm 3 triệu, thêm chia lãi hiệu suất. Hợp tác, nhưng tôi có 2 điều kiện. Ngài nói đi. Thứ nhất, tôi chỉ phụ trách giám định, không tham gia quản lý hàng ngày và quyết định thương mại của các bạn. Thứ hai, tôi chỉ là cố vấn hợp tác của các bạn, tôi không muốn bị quấy rầy. Hoàn toàn không vấn đề, đều viết vào hợp đồng, Lục tiên sinh. Ngài đây là đồng ý rồi. Lục Trần, không, sư phụ, anh thật quá giỏi, anh có thể dạy tôi không? Tôi cũng muốn học giám bảo. Chúng ta cùng nhau làm Tuyết Nguyệt Các phát triển trở lại, đánh bại Vân Yên trai. Tiểu Tuyết, đừng nghịch ngợm. Giám bảo cần thiên phú và tích lũy, đâu phải trò đùa. Nhưng Lục tiên sinh, Tiểu Tuyết tuy hấp tấp, nhưng nói đúng sự thật, Tuyết Nguyệt Các chúng tôi hiện tại thực sự cần anh. Được, bái sư thì không cần, chúng ta cùng nhau học hỏi, cùng tiến bộ. Nếu em có hứng thú, có thể thỉnh thoảng nói với em một chút kiến thức cơ bản nhập môn. Thật sao? Tuyệt quá, nhất môn vi định. Ông Lục, cái bút tẩy của ngài ước tính giá trị bảo thủ trên 400 vạn. Nó sẽ là tâm điểm của buổi đấu giá mùa thu của chúng tôi. Sau khi quy trình đấu giá hoàn tất, sau khi bán được, sau khi trừ tiền đặt cọc, thanh toán số tiền còn lại, tôi sẽ để bộ phận tài chính thanh toán trước cho ngài 100 vạn. Được. Bố mẹ thấy chưa, Thanh Viên Các được giữ rồi. Họ Lục sẽ không sụp đổ, Lưu Thành Nhân Lưu Như Yên, từ từ chúng ta sẽ tính sổ. Á, lão bản Lục, kinh doanh hưng thịnh nhé, ha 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 ái chà. Bây giờ cậu là nhân vật nổi tiếng của Tuyết Nguyệt Các. Lão bản Lưu nhờ chúng tôi gửi lời hỏi thăm cậu. Lưu Như Yên, cô ta có chỉ giáo gì? Chỉ giáo không dám, lão bản Lưu biết lão bản Lục bây giờ có đôi mắt tinh tường, đặc biệt cử tôi mang đến một món đồ quý để ngài xem qua, này ngài không thể từ chối đâu. Nếu không người khác sẽ nói ngài là kẻ lừa đảo lừa dối thế gian, cũng làm mất mặt Tuyết Nguyệt Các. Quả nhiên đã đến, Lưu Như Yên nhanh như vậy đã không ngồi yên được. Quốc bảo Thanh Hoa thời nguyên quý giá như vậy, lão bản Lưu không giữ lại cho mình, lại mang đến cho tiệm nhỏ của tôi để xem qua. Lục mỗ trẻ tuổi học cạn, e rằng không đảm đương nổi. Đại sư Lục khiêm tốn rồi. Ai mà không biết ngài có đôi mắt tinh tường, cái bình của tôi. Ngài hãy xem qua giúp. Tôi không. Lục Trần, cậu đừng có không biết điều. Hôm nay cái bình này cậu phải xem cũng phải xem, không thì tôi sẽ để cả phố cổ đồ biết cái Tuyết Nguyệt Các của cậu chẳng ra gì, lúc đó xem các người kinh doanh thế nào. Đại ca đao bác, vậy thì xin thẹn. Ôi, Thanh Hoa thời nguyên, nguyên liệu tô ma ly thanh, vết gỉ sắt thấm sâu vào xương, ánh thiết ẩn bên trong. Này, trong sách và trên TV, đáng lẽ đều nói như vậy, đúng không? Đại ca đao bác. Đương nhiên rồi. Đây là quốc bảo chính hiệu, Thanh Hoa nguyên chí chính kiểu. Lão bản Lưu từ nước ngoài, bỏ tiền lớn mua về. Nhìn thế này là Thanh Hoa nguyên chính phẩm không sai. Đáng tiếc thay, mọi người hãy xem, cái gọi là vết gỉ sắt này, màu đen chết, mép sắc nhọn, giống như dùng mực chấm lên. Mà vết gỉ sắt tô ma ly thanh thực sự là do quá trình nung đốt, tự nhiên kết tinh mà thành. Mép có cảm giác lan tỏa tự nhiên, như mực nho lan trên giấy xuyến, đậm nhạt không đều, sống động tự nhiên. Còn cái này, nhìn xem, màu sắc nhạt đi, nó bị phai màu. Đây là dùng kali pet mangan nhân tạo.
giả tạo ra rỉ sét, ăn mòn mặt men tạo ra rỉ giả, chỉ có vẻ ngoài, bên trong thối nát. Này, đừng có nói bậy. Đây là lớp patina. Vậy thì ta xem ánh men này, thanh hoa đời nguyên, trải qua hàng trăm năm, ánh men ngọc ngà, ẩn chứa bên trong, ấm áp như ngọc, là một loại ánh sáng dịu tỏa ra từ trong ra ngoài, thường gọi là ánh sò. Còn cái của ngươi, thoạt nhìn có vẻ ấm áp, nhưng nhìn kỹ thì ánh sáng cứng nhắc, như một lớp sáp nổi, trong nghề gọi là tử quang, hoặc là tạc quang chưa hết. Ngươi đừng có nói không bằng chứng, đưa bằng chứng ra. Vậy thì nói điểm thực tế hơn, đất làm gốm, chế tác gốm đời nguyên, dùng đất ma thương cạnh đức trấn, thường gọi là nếp cái. Phóng to lên, có cảm giác hạt thô, sau khi nung, chỗ để mộc đáy, thường mang hỏa thạch hồng tự nhiên. Nào, mọi người xem, đất này, miệng trắng như bột mì, đều đặn quá mức, cái này à, là đất cao linh hiện đại, qua nhiều lần đãi rửa, lọc máy luyện bùn mà thành. Vả lại, cảm giác tay nặng dị thường, cái này à, là để bắt chước cảm giác nặng nề của đồ cổ, kẻ làm giả, thường trộn bột thạch anh, xi măng vào đất để tăng trọng. Loại đất này, hoàn toàn không có ý vị cổ xưa, sờ một cái là biết. Ngươi vu khống. Ngươi có bằng chứng gì? Với thủ đoạn thô thiển, hạ đẳng của các ngươi, còn cả ngươi, Đao Bá, hôm nay hùa theo bất thường, hẳn là của Vân Yên trai. Lưu Như Yên sai ngươi đến chứ gì? Định dùng 8.000 mua một đồ rác rưởi, mạo xưng quốc bảo, để hạ uy tín ta, hạ uy tín Tuyết Nguyệt các chúng ta. Cái Vân Yên trai các ngươi, cũng chỉ có bản lĩnh hạ tam lum này thôi. Ngươi nói bậy, ta nói cho ngươi biết Lộ Trần. Ngươi dám xúc phạm Lưu lão bản, ngươi chặn đường tài lộc của ta. Hừ, được. Hôm nay, ta nhất định phải phá sạch tiệm của ngươi. Này, lại đến nữa à? Ta xem ai dám động thủ. Sao? Tay chân của Lưu lão bản Vân Yên trai chỉ biết dùng thủ đoạn hạ tam lương thôi sao? Đá quán không thành, lại định động thủ phá tiệm. Quy củ trong giới cổ ngoạn đều để các ngươi ăn hết rồi à? Lâm Nguyệt Như, đây là chuyện riêng giữa ta và Lộ Trần. Chuyện riêng? Ngươi mang đồ giả đến Tuyết Nguyệt các chúng ta, cố vấn hợp tác gây rối ở cửa hàng, còn muốn đánh người phá tiệm. Đây đã là hành vi gây rối, vi phạm pháp luật. Chúng tôi đã báo cảnh sát rồi. Thưa các vị thân bằng cố hữu, láng giềng, mọi người thấy chưa? Cửa hàng Vân Yên trai của họ lấy hàng giả đến tôi xem. Chỉ vì tôi chỉ ra sơ hở, họ liền muốn đập phá cửa hàng tôi. Anh quá đáng quá. Anh như thế sau này, ai còn dám làm ăn với anh nữa? Hành vi này là gì? Đây là đe dọa. Đây là thủ đoạn xã hội đen. Hôm nay hắn dám đối xử với tôi thế này, ngày mai sẽ dám đối xử với tất cả mọi người ở đây như vậy. Ai sẽ đi báo cảnh sát đây trời ơi? Nói đúng lắm, Vân Yên trai đen quá, dám dùng hàng giả lừa người, báo cảnh sát đi. Xã hội pháp trị bắt anh ta lại. Ai? Được, các người chờ đấy, này bà ca. Quốc bảo. Cẩn thận đấy, đừng làm rơi quốc bảo của anh. Bà ca. Nói với Lưu lão bạn nhé, lần sau đừng dùng nhiều axit quá. Mặt men đều bị cháy hết rồi. Lộ Trần, anh cũng giỏi quá đi. Làm sao anh có thể nhìn ra ngay một cái? Còn, làm sao anh biết là do Lưu Như Yên chỉ đạo? Hàng giả chính là hàng giả, sơ hở quá nhiều. Còn Lưu Như Yên à, em nói ngoài cô ta ra, còn ai sẽ vội vàng như vậy, muốn đánh bại danh tiếng tôi vừa lập được. Xuống đâu? Tiểu nhân nhảy nhót, Lộ Trần à. Lần này anh coi như đắc tội thâm thúy với Vân Yên trai rồi. Lưu Như Yên người phụ nữ này thủ gia nhớ lâu. Anh phải cẩn thận đấy. Nợ nhiều không lo, tôi cũng không sợ cô ta tìm tôi. Cô ta không tìm tôi cũng không thèm để ý. Nếu cô ta cứ muốn bắt nạt tôi, nhưng nếu cô ta cứ nhất định muốn đụng một cái, Tuyết Nguyệt các, tôi bảo vệ đến cùng. Đúng vậy, hãy cùng nhau đánh bại Vân Yên trai, đưa Tuyết Nguyệt các trở lại đỉnh cao. Tuyệt. Lộ Trần đáng yêu thật. Vương trưởng quý lại tự miệng xác nhận, món đồ của anh ta nhặt được là trân bảo Càn Long. Thành nhân, đừng tức nữa. Nào, lại đây uống ly rượu giải sầu đi, đây là loại anh thích nhất. Roman Conti. Giải sầu, làm sao tôi giải sầu được? Bây giờ cả kinh thành đều biết rồi. Tôi Lưu Thành Nhân bỏ ra 80 vạn, mua một cái bình giả, còn hắn Lộ Trần bỏ 50 đồng nhặt được một quốc bảo. Hắn ở phố cổ còn không cho chị tôi mặt mũi, chuyện này chưa xong đâu. Ba cô gái ở Tuyết Nguyệt Các lại mời hắn đi ngay tại chỗ. Liền mời hắn đi rồi.
Cái con nhỏ Lâm Tuyết kia, thậm chí còn khoác tay hắn. Cô kiếm tuyệt kia, lại đưa ra. Phí cố vấn 3 triệu một năm, 3 triệu đấy. Hắn Lộ Trần, hắn có tư cách gì? Hắn chẳng qua là đứa mồ côi. Cửa hàng sắp đóng cửa, nghèo rớt mồng tơi. Hắn có tư cách gì đạp lên đầu tôi? Thành Nhân, anh bình tĩnh đã. Lộ Trần, tôi ở với hắn 3 năm. Tính hắn ra sao tôi rõ nhất, hắn à, chỉ là thằng mọt sách. Cả ngày chỉ biết cắm đầu vào mấy cuốn sách của cha hắn để lại. Chẳng có bản lĩnh gì, hồi trước nhà còn khá. Nhìn con được, giờ đây chỉ là cái xác không hồn thôi. Ông chủ Vương đích thân nói rồi. Đồ sứ Càn Long phấn thái mấy triệu. Chỉ là mèo mù gặp chuột chết thôi. Cửa hàng đồ cổ mỗi ngày đông người, tổng có người may mắn vớ được hời. Hắn à, chỉ là may mắn đoán trúng một lần. Anh còn tưởng thật hắn có bản lĩnh lớn sao? Cửa hàng đồ cổ mỗi ngày đông người, tổng có người may mắn vớ được hời. Thành Nhân, anh nghĩ xem. Hắn thật có con mắt ấy, gia cảnh hắn sao lại suy sụp thế? Cha mẹ hắn, sao lại mua từng lô hàng giả rồi tức chết? Còn trước kia hắn, sao lại bị loại du côn đao bá? Dồn đến đường cùng, chỉ là may mắn. Cộng với chút tiểu thông minh của hắn, mới lừa được ông chủ Vương. Ông lão đó thôi. Tuyết Nguyệt Các đã bị Vân Yên trai các anh đè đến nghẹt thở rồi. Đang cần một cú để lấy lại danh tiếng, Lộ Trần. Hắn lại đúng lúc va vào, họ liền thuận nước đẩy thuyền. Kéo hắn ra làm bảng hiệu sống, nói thẳng ra. Hắn chẳng qua là một quân cờ của Tuyết Nguyệt Các, một công cụ thôi, anh còn thật coi hắn là nhân vật sao? Anh đừng nói, nghe cũng có lý. Vốn là thế mà, anh mới là thiếu gia môn đệ chính hiệu. Hắn Lộ Trần, chẳng qua là hạng người nhỏ, bò lên từ đáy xã hội. Anh là người theo đại sư Triệu Nhất Ngôn, học bản lĩnh, loại tiểu nhân vật như hắn. Dù nhất thời đắc ý, cũng không thay đổi được cái bần hàn và thiển cận trong xương tủy. Đã hắn chẳng có bản lĩnh thật, toàn dựa vào may mắn. Vậy tôi càng không thể buông tha hắn làm chị tôi mất mặt giữa phố. Còn trước mặt nhiều người như vậy, không cho tôi mặt mũi. Khoản nợ này, phải tính toán cho kỹ. Anh định tính thế nào? Hắn không phải mắt rất độc sao? Vậy thì tôi sẽ dẫn hắn đến một nơi thử thách con mắt. Sòng đá gốc. Tôi sẽ ở đó, giẫm hắn xuống dưới chân một cách triệt để. Đá gốc. Hay quá, Thành Nhân. Lúc đó tôi đi cùng anh, tôi muốn tận mắt xem. Lộ Trần quỳ dưới đất cầu xin thế nào. Lộ Trần, doanh thu tháng này tính ra rồi. Chỉ riêng tiền đặt cọc của cái bút tẩy kia, cộng thêm hoa hồng mấy phiên đấu giá nhỏ, tháng này chúng ta đã thu vào hơn 1,2 triệu. Ồ, Tiền thuê thanh viên các không những đủ, chúng ta còn có thể tu sửa lại cửa hàng. ái chà, tu sửa không gấp, trả hết nợ cũ trước đi, còn lại thì tôi muốn mua một ít, vài món đồ tốt để trấn cửa hàng. Dọn dẹp khá chỉn chu đấy, Lộ Trần. Bây giờ anh rất đắc ý đúng không? Thật sự cho rằng ôm được. Cái đùi Tuyết Nguyệt Các này là thực sự bay lên cành cao làm phượng hoàng rồi. Lưu Thành Nhân, anh làm gì vậy? Thiếu Lưu, đập vỡ đồ vật, bồi thường theo giá. Cái bình thanh hoa anh đập vỡ đó là tinh phẩm dân diêu thời Thanh Trung, định giá 33 vạn 8. Bớt cho anh số lẻ, 33 vạn. Lộ Trần, anh mê tiền rồi hả? Đống rác đó. Anh còn có mặt đòi tiền tôi. Camera trong cửa hàng đều ghi hình lại rồi. Anh xông vào vô cớ, cố ý hủy hoại tài sản. Trong video đều ghi lại rõ ràng rành rành. Anh hoặc là bồi thường tiền ngay, hoặc tôi lập tức báo cảnh sát, tố cáo anh gây rối, cố ý hủy hoại tài sản. Thiếu gia Lưu, có muốn vào trại giam vài ngày không? Tiền. Lão tử có đầy tiền, 33 vạn đúng không? Đây là một tấm séc 1 triệu. Ái chà, nhưng mà tiền này không dễ lấy đâu. Anh lấy tiền này, phải đi với tôi một chỗ. Chỗ nào? Sòng đá gốc. Anh không phải giám định bảo vật rất lợi hại sao? Ở sạp còn nhìn ra cái gọi là quan diêu Càn Long.
Chỉ là không biết con mắt của anh có nhìn thấy thứ dưới lớp vỏ đá không? Anh có dám đi với tôi đến sòng đá gốc chơi một ván lớn không? Lộ Trần đừng đi, đá gốc với giám định bảo vật, hoàn toàn không phải một chuyện, nước ở đó quá sâu, một nhát thiên đường, một nhát địa ngục, hắn chắc chắn đã giăng bẫy, chờ cậu nhảy vào. Đại sư Lục của chúng ta chỉ biết trốn sau lưng phụ nữ mà la hét. Cũng phải thôi, cuối cùng cũng là kẻ nghèo, ăn còn không đủ no. E rằng cửa sòng bạc đá quý mở hướng nào còn không biết. Tôi phải nói cậu vài câu, Linh Tuyết. Cậu xem cậu tìm được cái thứ gì. Ngoài miệng lưới lợi hại một chút, còn lại chẳng là gì cả. Thành Nhân, cậu nói nhiều với loại người này làm gì? 1 triệu, đánh đuổi ăn mày còn thấy nhiều. Ôi, Lục Thần, lâu không gặp. Cậu xem, bây giờ cậu vẫn giữ cái tiệm tồi tàn này. Nghe nói cậu đã kết thân với người Tuyết Nguyệt Các, nói là làm cố vấn. Nói hay là cố vấn, nói khó nghe. Chẳng phải là đi làm công cho người ta làm giám định viên sao? Kiếm được mấy đồng? Bảo bối nói đúng, Lục Thần. Này, đừng trách tôi không cho cậu cơ hội, chúng ta chơi chút đơn giản, mỗi người chọn 3 viên đá thô. Cắt ngay tại chỗ, ai có giá trị cao hơn thì thắng. Đánh cược đã viết xong rồi. Ai thua thì quỳ xuống, dập đầu 3 cái. Trước mặt mọi người học tiếng chó sủa, rồi chấm dứt. Tất cả hợp tác với Tuyết Nguyệt Các. Cậu đừng hòng. Lục Thần, cậu đừng đồng ý hắn, đây rõ ràng là cái bẫy. Tiểu thư Lâm, cô lo lắng gì? Chẳng lẽ sợ đại sư Lục của cô lộ tẩy, bị người phát hiện? Thực ra chẳng có bản lĩnh thật, toàn dựa vào vận may và cái miệng. Cuối cùng đánh cược đá quý mà, không thể làm giả được. Trong đá có cái gì? Không thể dựa vào cái miệng mà bịa ra được. Lục Thần, nếu cậu sợ, bây giờ cũng được. Quỳ xuống xin lỗi tôi và bảo bối của tôi, rồi nói. Lưu Thiếu, xin lỗi, tôi không nên đắc tội cậu. Này, 1 triệu vẫn là của cậu. Chuyện hôm nay của chúng ta coi như qua, thế nào? Trời, nhìn rõ, giấy trắng mực đen. Người công chứng đã tìm được, ký tên thì không thể hối hận. À vậy tôi, ký. Lục Thần. Nhưng đánh cược phải thêm một điều. Thêm một điều. Ai thua, thì vĩnh viễn rút khỏi giới cổ ngoạn Giang Thành. Giấy trắng mực đen, công chứng có hiệu lực, và nơi người thắng ở. Người thua phải lánh xa, người thua không được tham gia Ngọc Thạch, các hoạt động và kinh doanh liên quan đến đồ cổ. Chuyện gì vậy? Ái chà. Này Lưu thiếu gia, sợ rồi à? Không tự tin vào bản thân đúng không? Chơi nhỏ thế chán lắm, hay là cậu học tiếng chó sủa đi, như trẻ con vậy. Không xứng với thân phận của cậu đâu. Được, Lộ Trần, có gan đấy. Chơi thì chơi. Ai thua, từ hôm nay sẽ rời khỏi giới đồ cổ. Đi ngay, trên sới đá gội chúng ta sẽ phân thắng bại. Thành Nhân, cá cược này có quá lớn không? Phòng khi? Không có phòng khi nào hết, hôm nay tôi sẽ khiến hắn thua. Đến quần đùi cũng chẳng còn. Đi thôi. Lộ Trần cậu điên rồi à? Nước sâu lắm đấy. Không phải cứ dựa vào mắt là có thể nhìn thấu hết đâu. Với lại cái tên Lưu Thành Nhân đó, để học cách chơi đá gội, đã bái Triệu Mỹ Yên làm sư phụ. Triệu Mỹ Yên đã lăn lộn ở sới đá gội hơn 30 năm rồi. Chắc chắn họ đã thông đồng với chủ sới đá gội. Chỉ chờ cậu nhảy vào bẫy thôi. Không sao, yên tâm đi, tôi biết chừng mực mà. Đúng lúc, tôi cũng muốn xem cái gọi là sư phụ đối nhãn của hắn có bản lĩnh gì. Cái này coi như học phí hắn nộp cho tôi lát nữa vậy. Đi thôi. Này Lưu thiếu gia, hôm nay lại đến chơi lớn à? À vị mỹ nữ này là, đây là vị hôn thê của tôi, dẫn cô ấy đến xem. Nhân tiện dạy cho một tên trẻ danh không biết trời cao đất dày. Ý cậu là tên thanh niên ở phố đồ cổ, khiến chị gái cậu mất mặt hôm trước. Sư phụ chính là hắn, tên là Lộ Trần. Thật có sới đá gội à? Sao trông cũ kỹ thế? Còn nghèo hơn tôi nữa. Thanh niên, đồ cổ và đá gội là hai chuyện khác nhau. Đồ cổ xem lịch sử, kỹ thuật truyền thừa.
Đá gội xem vận may và kinh nghiệm, dũng khí cùng quan hệ. Nước ở đây sâu hơn cậu tưởng nhiều. Bây giờ nhận lỗi. Rời đi vẫn còn kịp. Đúng vậy, Lưu thiếu gia, Triệu lão. Mọi người đều là bạn bè, tội gì làm mất hòa khí. Vậy tôi mời mọi người uống trà nói chuyện. Không, cá cược đã định, cứ theo quy củ mà làm. Cách cá cược thế nào nhỉ Lưu thiếu gia? Đơn giản, mỗi người chọn 3 viên đá thô ở đây, bất kể kích cỡ, bất kể giá cả, cắt tại chỗ, ai mở được ngọc phỉ thúy giá trị cao hơn. Người đó thắng. Kẻ thua quỳ xuống, rồi học 3 tiếng chó sủa. Vĩnh viễn rời khỏi giới đồ cổ. Trên găng, cậu nói nhiều với hắn làm gì vậy? Mau bắt đầu đi, lát nữa. Tôi còn phải đi chọn nhẫn cưới nữa. Lục Trần, đừng nói tôi bắt nạt cậu nhé. Đá thô ở đây tùy ý chọn. Giá tôi trả, hôm nay tôi sẽ cho cậu thấy rõ ràng. Thế nào gọi là người ngoài có người, trời ngoài có trời. Hai người sao lề mề thế? Mau bắt đầu đi. Chọn nó rồi. Ha ha ha, cậu đến đây để làm trò hài hảo á? Sao vậy? Bình thường quên nhặt rác rồi à? Đến cả đánh cược đá cũng dùng chiêu này à? Loại đá thô phẩm chất này mà mở ra được ngọc phỉ thúy, tôi sẽ ăn nó. Chẳng lẽ vì không có tiền nên chọn miếng liệu rẻ nhất à? Thật không được thì mượn trên găng chúng tôi một ít. Mua miếng tử tế một chút cũng được mà. Cậu trai trẻ, miếng này biểu hiện thực sự quá tệ rồi. Hay là cậu xem lại đi. Bên kia có liệu ký cân chất lượng tốt, tuy khó lên giá mảnh, nhưng cũng không đến nỗi hoàn toàn thua lỗ. Lục Trần, hay là xem lại đi. Lưu Thành Nhân bọn họ chắc chắn sẽ trên liều tốt làm tay chân rồi. Nhưng cái này cũng quá. Ôi, không sao, tin tôi đi. Xem ra tôi đánh giá cao tên nhóc này rồi. Miếng liều này người hiểu biết đều không đụng vào. Nói đúng đó, đây thuần túy là lấp số lượng thôi. Vì cậu đã chọn bảo bối của mình rồi. Bây giờ đến lượt tôi. Hôm nay tôi sẽ cho cậu thấy rõ ràng. Thế nào gọi là đánh cược đá thực sự? Miếng kia, còn miếng kia nữa. Quên mất, còn miếng này nữa. Lưu thiếu gia quả là có con mắt tinh tường. 3 hòn đá này cộng lại, tổng trị giá 6.300.000. Thấy chưa Lục Trần? Đây mới gọi là đánh cược đá. Đánh cược đá chơi là con mắt, là khí phách, là thực lực. Không phải là vận may nhặt rác của cậu trong đống rác đâu. Hôm nay, tôi sẽ để cậu thua tâm phục khẩu phục. Lục Trần, đá bọn họ chọn trông có vẻ đắt tiền quá. Biểu hiện cũng không tệ. Chúng ta Không sao, yên tâm, cứ xem đi. Ông chủ, chuẩn bị mở đá đi. Lưu thiếu, ngài xem mở miếng nào trước. Thợ ơi, mở liệu mặc Tây Sa. Mở cái này trước đi. Được rồi. Mặc Tây Sa một miếng. Lưu thiếu, tôi trả 3 triệu, nhường cho tôi đi. Mới có 3 triệu thôi à. Lưu thiếu, quả là có con mắt tinh tường. Miếng mặc Tây Sa này, ít nhất cũng phải 4,5 triệu, cậu thấy chưa? Một viên của tôi, đáng giá 100 viên của cậu đấy. Trên dân, cậu quá đỉnh rồi. Lưu Chen, đây mới là thực lực thật sự. Bây giờ cậu chịu thua thì còn kịp, ít mất mặt hơn. Cũng ít mất tiền hơn. Sư phụ, mở viên thứ hai, đá mộc na mở cửa sổ. Một viên của tôi, đáng giá 100 viên của cậu đấy. Trên dân, cậu quá đỉnh rồi. Lưu Chen, đây mới là thực lực thật sự. Bây giờ cậu chịu thua thì còn kịp, ít mất mặt hơn. Cũng ít mất tiền hơn. Sư phụ, mở viên thứ hai, đá mộc na mở cửa sổ. Một viên ngọc phỉ thúy mặc ngọc. Ha ha, trời ơi, 2 lần tăng liên tiếp. Tổng giá trị vượt 10 triệu rồi. Mấy thứ tầm thường của cậu so được với tôi sao? Tôi nghĩ tốt nhất cậu nên xin lỗi ngay bây giờ đi. Quỳ xuống, gọi tôi một tiếng ông nội, có lẽ tôi sẽ cân nhắc cho cậu bớt học 2 tiếng chó sủa đi ha. Lưu Chen, chấp nhận số phận đi. các người đừng có quá đáng. Quá đáng. Tôi đang dạy hắn làm người đấy, ha ha. Thôi, mở viên thứ 3, để hắn thua một cách tâm phục khẩu phục. Ôi, không được rồi. Mở ra một khối ngọc phỉ thúy mặc ngọc lớn thế này. Wow, thiếu gia Liễu, hôm nay vận may thật tốt. Viên ngọc phỉ thúy này,
Ít nhất cũng phải 10 triệu giá thị trường, ha ha. Ôi Lưu Chen à, cậu thua rồi. Thua một cách triệt để rồi. Tôi, Lưu Chen Jơn, 3 viên đá thô. Mở ra giá trị vượt 20 triệu. Đá thô của cậu có vượt được 1 vạn đồng ngọc phỉ thúy không? Nếu có, tôi theo họ cậu. Bây giờ hãy thực hiện lời đánh cược đi. Quỳ xuống, học 3 tiếng chó sủa. Rồi rời khỏi giới cổ ngoạn Giang Thành một cách triệt để. Lưu Chen, còn đứng ngây ra làm gì? Sao vẫn chưa quỳ? Cậu không phải là người có khí tiết nhất sao? Thua rồi thì phải nhận đi. Đừng để mọi người coi thường cậu chứ. Ôi, hai người sao mà ồn ào thế? Của tôi còn chưa mở mà. Sư phụ, mở viên của tôi đi. Được, thật là không thấy quan tài không rơi nước mắt. Vậy thì để cậu chết cho rõ. Sư phụ, mở nhanh đi. Cắt xong rồi, mau quỳ xuống xin lỗi đi. Nhát đầu tiên, thịt trắng chưa hóa, ha ha. Hỏng rồi. Nói đi, tôi biết mà, quả nhiên. Gã này làm sao có thể mở ra hàng được chứ? Lưu Chen, có vẻ như vận may của cậu đã hết rồi. Sư phụ, tiếp tục mở đi. Không đúng, màu sắc không đúng. Không thể tin được, không thể tin được. Đế vương lục. Phôi thủy tinh, đế vương lục, trời ơi của tôi. Màu sắc này, độ tinh khiết này, cực phẩm đế vương lục. Miếng đế vương lục này mịn màng như nước. 100 năm mới gặp một lần, không thể nào, loại vỏ ngoài này. Làm sao có thể khai ra phôi thủy tinh đế vương lục, tôi ra 1 tỷ. Chuyển khoản ngay lập tức. 1 tỷ 200 triệu, bán cho tôi. Không. Không thể nào. Chắc chắn là cậu gian lận. Ôi trời, thiếu gia Lư. Hai chúng ta còn có cá cược nữa mà. Cậu. Thành nhân. Lộ Trần, cậu xem cậu đã làm thành nhân thức đến mức nào rồi. Nếu anh ấy có mệnh hệ gì, tôi sẽ không để yên cho cậu đâu. Đừng thế mà, đừng quên cá cược nhé. Còn có sủa như chó nữa. Nhớ đánh răng đấy nhé. Lộ Trần, cậu thật sự quá lợi hại. Chị, em muốn trả thù, Lộ Trần cái tên tiểu khả ái đó. Liên tiếp 2 lần khiến em ói máu, giờ lại khiến em trở thành trò cười của toàn thành Giang Thành, em sẽ xử lý hắn. Thành nhân, em bình tĩnh lại đi. Bây giờ sức khỏe của em là quan trọng nhất. Bác sĩ nói rồi, em là do nóng giận quá độ, đừng tức giận nữa. Em im miệng cho tôi, nếu không phải trước đây chị đã ở bên hắn 3 năm, tôi đâu đến nỗi bây giờ nhìn thấy hắn ghê tởm đến thế, bây giờ tôi cứ thấy hắn lại nghĩ đến chị từng là đàn bà của hắn, ghê tởm. Thành nhân, em không thể nói như vậy. Bây giờ trong lòng chị chỉ có em thôi, đủ rồi. Thành nhân, em làm chị thất vọng quá. Thua 1 lần, 2 lần, sao lại nằm trên giường bệnh? Tức giận vô ích rồi. Chị em. Chuyện của Lộ Trần, chị đã sắp xếp xong rồi. Chị có kế hoạch gì vậy? Lộ Trần bây giờ đang rất được chú ý đấy. Rất được chú ý. Vậy thì để hắn té đau hơn. Hắn không phải giỏi giám định bảo vật sao? Tôi sẽ để họ cùng nhau trả giá. Đưa người đến Vân Yên Trai. Các cậu không thấy, mặt của Lưu Thành Nhân đâu, từ đỏ chuyển sang trắng. Cuối cùng, hắn phun một ngụm máu. Trời ơi, thật sự quá đã. Tức đến nổ phổi, thằng nhóc này tay hơi đen đấy. Nhưng đối phó với loại người như Lưu Chen Trơn lại vừa hay. Gì, quan trọng là quá trình. Lưu Chen anh ấy thật quá đỉnh. Mọi người đều cười anh ấy, chọn 1 viên đá vứt đi. Ngay cả thời cắt đá cũng khuyên anh ấy đổi cái khác. Thế mà anh ấy cứ bình thản đứng đó, như thể mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Rồi 1 nhát cắt, không đúng, 2 nhát cắt, tín trùng, đế vương lục, cực phẩm trong cực phẩm đấy chị Jiansu. Chị không thấy, ánh sáng tỏa ra, như sống động vậy. Tôi nghe nói, anh ấy không chỉ khai ra được đế vương lục cực phẩm, mà đánh giá về chủng, thủy, sắc, đế của ngọc còn chuẩn đến đáng sợ. Đây không đơn thuần là may mắn nữa rồi. Con mắt của Lu Chen e rằng còn sâu hơn. Chúng ta tưởng, đúng không, tôi đã nói Lu Chen, anh ấy là nhất, dám bảo, Lộ Thạch, không gì không thể. Bây giờ anh ấy chính là thần tượng của tôi. Bình tĩnh chút đi cô bé, hồn sắp bay mất rồi kìa. Nhưng thằng nhóc này thật có chút kỳ quái. May mắn quá đáng, bản lĩnh thì cũng thật được. Trước đây vẫn tưởng anh ta chỉ là một tên thông minh vặt, xa cơ lỡ vận, giờ mới thấy là ngọc thô bị bụi tre. Có chút thú vị,
Không chỉ một chút đâu chỉ Dua. Giao sở, Lưu Trên lần này tỏa sáng ở trường đá. Lưu Trên Trương và Lưu Duyên. Quan trọng hơn, anh ấy đã một lần định vị địa vị đại sư. Trong giới đại gia đình Cao Giang Thành và các thương gia trang sức. Danh tiếng này, với Tuyết Nguyệt các chúng ta, là vô giá. Đúng vậy chị Jiangsu, nên chúng ta càng phải đối xử tốt với Lu Chen, không để anh ấy bị nhà đấu giá khác cướp mất. Tất nhiên, thiên tài như vậy đáng để chúng ta dốc hết tài nguyên để kết nối. Có lẽ hợp đồng chúng ta đưa trước đây vẫn còn quá bảo thủ. Nhưng năng lực càng mạnh, càng nhiều mắt nhìn vào anh ta, rắc rối cũng sẽ theo sau. Không sợ, có Lu Chen ở đây, yêu ma quỷ quái gì, cũng không sợ. Mời bên này. Ông chủ, người tôi đã đưa đến rồi. Vị này chính là quỷ thủ lý trong giới. Cao thủ số 1 thật sự trong nghề làm cổ. Đồ anh ta làm ra, Diêm Vương xem cũng không phân biệt được. Lưu lão bản, ngưỡng mộ đã lâu. Thứ ngài muốn, tôi đã mang theo. Theo yêu cầu của ông, bản phỏng chế thanh hoa tuyên đức nhà Minh. Đất làm xương gốm dùng cao lĩnh thổ lão khanh cảnh đức trấn, pha trộn với ma thương thổ. Nguyên liệu thanh liệu được chuyển chuyên biệt từ nước ngoài về. Là khoáng liệu phỏng chế tô ma ly thanh, nhiệt độ nung, công thức nguyên liệu. Đều cố gắng khôi phục công nghệ bản chịu tuyên đức. Ngoài ra, tôi còn cho thêm một ít thứ đặc biệt. Đây là báo cáo kiểm tra quang phổ mới nhất. Cho thấy niên đại cách nay khoảng 600 năm, phù hợp đặc trưng thời Minh. Các phương pháp kiểm tra thông thường, kể cả kiểm tra thường quy của một số bảo tàng, đều vượt qua được. Thật sự, giống hệt như chính phẩm. Ngay cả tôi cũng suýt nữa thì nhầm. Triệu Nghị Ngôn cái lão già đó. Lần này đúng là giới thiệu được một người có bản lĩnh. Đây là chứng chỉ đi kèm. Phòng chế hồ sơ sưu tập của Tuyết Nguyệt Các, hồ sơ triển lãm các lần. Dấu mờ, dấu thép, chữ ký chuyên gia trên đó đều được sao chép hoàn hảo. Dùng giấy cũ và mực in từ 30 năm trước. Tốt, rất tốt. Có thứ này. Cộng thêm Triệu Nghị Ngôn. Với quan hệ và tài nguyên trong giới, Tuyết Nguyệt Các. Lần này nhảy xuống Hoàng Hà cũng không rửa sạch. Ông chủ, chúng ta khi nào ra tay? Ngày mai, Đạo Bá, ngươi lập tức đi sắp xếp. Dùng thân phận nhà sưu tập ẩn danh hải ngoại, bán đồ cho Vân Yên trai. Sau đó, lấy lý do cần gấp tiền xoay vòng. Chuyển nhượng giá thấp cho Tuyết Nguyệt Các. Nhớ, phải nhanh, phải tự nhiên. Phải để họ cảm thấy với được món hời lớn. Đó, ông chủ. Sư phụ Lý, tiền của ngài, tôi chuyển vào tài khoản hải ngoại. Chuyện này, Lưu lão bản yên tâm, làm nghề chúng tôi. Điều quy tắc đầu tiên là ra khỏi cửa không quen biết ai. Hôm nay tôi chưa từng đến đây, ông cũng chưa từng gặp tôi. Lục Trần, Lâm Tuyết, Kiếm Tuyết, Lâm Nguyệt Như, ta sẽ để tất cả các ngươi biết kết cục của việc đắc tội Lưu Như Yên ta. Thanh Viễn Các, Tuyết Nguyệt Các, hả? Tất cả đều biến thành phế tích cho ta. Lão Trần. Tiểu thư Lâm, đây là vừa mới chuyển đến hôm nay, từ bên Vân Yên trai chuyển qua. Nói một khách hàng cũ cần gấp tiền, cầm cố ở đó. Hiện bên khách hàng cũ đang chờ tiền cứu mạng. Vân Yên trai lại không nuốt nổi, nên để qua bên chúng ta. Thanh hoa thời Minh, lại còn là bình mai. Hình dáng quy cách chỉnh tề, màu thanh hoa phát sắc trầm ổn. Vết gỉ sắt tự nhiên, vỏ cam rõ rệt, mặt men ôn nhuận. Đấy cũng đúng. Đây là chứng chỉ. Chứng chỉ đầy đủ. Còn cái này, Sổ nhập kho cũng khớp, đây là 5 năm trước. Trong lô thanh hoa Minh Triệu thu mua. đúng vậy, ông Lưu nói đảm bảo thật, khách cấp cần tiền. Chuyển nhượng cho chúng ta giá thấp hơn thị trường 3 triệu. Họ chỉ kiếm tiền giới thiệu. Đồ này xem ra đúng không vấn đề, chứng chỉ cũng đúng, giá cũng hợp lý. Nhận đi, nhập kho, đăng ký sổ sách. Vâng. Các quý khách, mời bên này. Tiếp theo là tiết mục trọng điểm của buổi đấu giá lần này.
Vật phẩm số 38, bình mai thanh hoa văn sen cuốn cảnh triều Minh tuyên đức. Bình này truyền thừa có trật tự, chứng chỉ đầy đủ, qua nhiều chuyên gia giám định, là tinh phẩm quan diêu bản triều tuyên đức, giá khởi điểm 2 triệu. Mời ra giá 2.500.000. 3 triệu. Nhìn đi, mọi người đều công nhận. 5 triệu. Hai vị còn muốn tăng giá không? Thưa ông, 5 triệu, chúc mừng ông. Cảm ơn. Thành công rồi gì, con nói là thật mà. Người đó hình như không phải nhà sưu tầm lâu năm trong giới. Có ai không? Có ai không? Xin chào ông tìm ai, có hẹn trước không? Gọi người phụ trách của các người ra đây, ngay lập tức. Tôi chính là người phụ trách Tuyết Nguyệt Các, Lâm Tuyết, xin hỏi có việc gì không? Việc gì? Các người Tuyết Nguyệt Các bán hàng giả, lừa đảo người tiêu dùng. Ông, lời này không thể nói bừa, chiếc bình mai này, chúng tôi đã qua giám định nghiêm ngặt, chứng chỉ đều đầy đủ. Giám định, cô Lâm, chúng tôi là Trung tâm Giám định Di sản Văn hóa Quốc gia, đây là giấy tờ của chúng tôi. Chúng tôi nhận ủy thác của vị này, đã tiến hành kiểm tra carbon 14 với chiếc bình mai thanh hoa minh tuyên đức này. Báo cáo kiểm tra cho thấy, niên đại nung nấu của đồ sứ này không thể vượt quá 10 năm, hơn nữa chứng chỉ cũng là giả mạo. Đây căn bản là một vụ lừa đảo được lên kế hoạch tinh vi. Không thể nào, cái này tôi đã tự tay xem qua. Sao lại như vậy? Tôi đã bỏ 5 triệu, mua phải đồ giả. Các người Tuyết Nguyệt Các cũng là cửa hiệu trăm năm. Lừa đảo người tiêu dùng như vậy sao, hôm nay? Phải cho tôi một lời giải thích thỏa đáng. Thưa ông, chúng tôi Tuyết Nguyệt Các sẽ tiến hành điều tra triệt để vụ việc này. Điều tra? Bằng chứng rõ ràng, còn cần điều tra gì nữa, tôi nói cho các người biết. Tôi đã báo cáo thực danh lên Hiệp hội Bảo vệ người tiêu dùng và Cục Di sản Văn hóa rồi. Tuyết Nguyệt Các, chờ đóng cửa đi. Không sao. Lâm Tông, không ổn rồi. Người của Cục Di sản Văn hóa và Cục Công Thương đến rồi, nói phải niêm phong kho hàng, điều tra tất cả tác phẩm sưu tập và sổ sách kế toán của chúng ta. Quá đáng, đây là muốn đẩy chúng ta vào chỗ chết à? Chúng ta phải lập tức tìm ra sơ hở, chứng minh cái bình mai đó là bị người ta cố tình bày mưu, hãm hại chúng ta, nếu không, Tuyết Nguyệt Các thực sự sẽ xong đời. Các bạn truyền thông, các đồng nghiệp, hôm nay tôi, với tư cách phó hội trưởng Hiệp hội Đồ Cổ, với tâm trạng vô cùng đau đớn, ngồi đây. Chúng ta nhất định phải vạch trần cho mọi người thấy một sự thật kinh tởm, một hành vi xấu xa nghiêm trọng làm ô uế thanh danh trăm năm của ngành chúng ta. Qua điều tra sơ bộ của Hiệp hội chúng tôi, cùng xác nhận kiểm định của cơ quan có thẩm quyền, đã có thể khẳng định, nhà đấu giá Tuyết Nguyệt Các tại phiên đấu giá tuần trước, với giá trời 5 triệu đồng, đã công khai đấu giá một đồ phóng cổ cao cấp hiện đại, bình mai thanh hoa thời Minh. Đây là sự lừa dối trắng trợn, đây là sự phản bội nghiêm trọng với tất cả những người tiêu dùng và nhà sưu tập đã tin tưởng họ. Hội trưởng Liễu, ông nói Tuyết Nguyệt Các làm giả, có bằng chứng gì? Bằng chứng đâu? Đây là cái bình mai thanh hoa thời Minh đó. Đây là báo cáo kiểm định carbon 14. Báo cáo quang phổ huỳnh quang X do Trung tâm Giám định Di sản Văn hóa Quốc gia cấp. Báo cáo chỉ rõ, thời gian nung đồ gốm sứ này không quá 10 năm, là sự lừa dối từ đầu đến cuối. Phía Tuyết Nguyệt Các có giải thích gì về việc này? Giải thích đi. Họ có thể giải thích gì chứ? Bằng chứng là giả mạo, đồ vật là giả, bằng chứng sắt đá. Ngành đồ cổ chúng ta dựa vào sinh tồn chính là hai chữ uy tín. Hành vi của Tuyết Nguyệt Các như vậy chính là đang đào cái gốc của cả ngành chúng ta đó. Tôi với tư cách phó hội trưởng hiệp hội tuyệt đối không dung túng, phải xử lý nghiêm túc để răn đe. Đúng vậy, phải xử lý nghiêm túc, nên xử lý nghiêm túc cho thỏa đáng. Tôi cũng rất đau lòng, Tuyết Nguyệt Các là cửa hiệu trăm năm. Năm đó lão gia họ Lâm cũng là bậc tiền bối đức cao vọng trọng. Không ngờ đến đời thứ ba lại xảy ra chuyện như vậy. Thật là làm xấu hổ cả ngành, tôi long trọng tuyên bố. Hiệp hội cổ vật sẽ lập tức khởi động thủ tục, kiến nghị cơ quan chức năng, thu hồi giấy phép kinh doanh của Tuyết Nguyệt Các và ủng hộ người tiêu dùng, đòi bồi thường thông qua con đường pháp luật. Hội trưởng Liễu. Ngài Lộ Trần. Ngài đến đầu thú à? Hội trưởng Liễu, cho tôi xem cái đồ sứ đó được không? Sao? Còn muốn tiêu hủy chứng cứ trước mặt mọi người à? Đây không phải là Thanh Viễn Các của ngài, không cho ngài tùy tiện đâu. Không phải ngài hiểu lầm rồi, tôi chỉ muốn cho mọi người xem. Một thứ thú vị thôi. Hội trưởng Liễu,
Trước mặt nhiều truyền thông và đồng nghiệp như vậy, ngài còn không dám cho tôi xem cái gọi là bằng chứng sắt đá trong tay ngài sao? Được, cho ngài xem ngài giở trò gì đây. Ngài định làm gì? Cho mọi người thấy bộ mặt thật của nó chứ sao? Lộ Trần, ngài đang tiêu hủy. Tốt. Đây là dung môi đặc chế, chỉ hòa tan vật liệu polymer đặc biệt, xuất hiện trong vòng 10 năm gần đây, hoàn toàn không ảnh hưởng đến men sứ cổ thật sự. Tốt. Mọi người hãy xem, dưới tia cực tím sóng dài, lớp phủ này phát ra ánh sáng huỳnh quang xanh trắng rất rõ ràng. Còn đồ sứ cổ thật sự, dưới ánh sáng tia cực tím, phản ứng huỳnh quang rất yếu, hầu như không có. Đây chính là lý do tại sao các kiểm định uy tín của chúng ta bị đánh lừa, bởi vì họ kiểm tra là niên đại của lớp phủ, chứ không phải niên đại của bản thân đồ sứ. Vô lý, điều này chỉ chứng tỏ đồ sứ này đã bị xử lý về sau, làm sao chứng minh được? Không phải chính Tuyết Nguyệt các tự làm tay chân. Vậy vị hội trưởng này giải thích thế nào? Cái này, người này không phải của Vân Yên trai chúng tôi. Ha, tốt. Vậy tôi còn có. Đây là hồ sơ bán hàng của một công ty hóa chất đặc biệt. Trên đó cho thấy một tuần trước, có một tài khoản ẩn danh đã mua một lô hóa chất đặc chế trên mạng. Thành phần của nó hoàn toàn giống với thành phần trên bình mai. Còn tài khoản thanh toán, sau điều tra, cuối cùng chỉ về một công ty offshore của bà Liễu ở hải ngoại. Vô lý. Cái này cũng là giả mạo. Không sao, tôi còn có. Lộ Trần. Đây. Còn đây là bản sao hợp đồng chúng tôi nhận được từ trung gian. Bên A là cô Liêu Ru Giang, bên B là mã danh Gui Su, thù lao 10 triệu. Yêu cầu nhiệm vụ, tạo ra một món đồ giả mạo thanh hoa thời minh, có thể vượt qua kiểm tra thông thường và làm giả toàn bộ giấy chứng nhận sưu tập của Tuyết Nguyệt Các, đồng thời dùng lớp phủ đặc biệt xử lý một món đồ thanh hoa thật thời minh để nó dưới kiểm tra đặc định có thể hiển thị đặc trưng hiện đại. Cô Ru Giang, cô nói cô đã dụng tâm trước tiên để Gui Su họ Lý làm giả một món đồ giả có thể lừa được người thật, sau đó lại đi tìm một món đồ thật, dùng lớp phủ đặc biệt xử lý, rồi thông qua Vân Yên trai bán giá thấp cho Tuyết Nguyệt Các đang gấp rút tìm vật phẩm trấn trường. Sau khi đấu giá thành công, cô lại để người mua đã sắp xếp mang theo chuyên gia có thẩm quyền, rồi dùng phương pháp kiểm tra chuyên dụng để phát hiện lớp phủ, chứng minh trước mặt mọi người đây là đồ giả. Cô từng vòng khép kín, âm mưu thật độc ác. Trước hết, có thể giúp cô kiếm được 5 triệu tiền đấu giá, lại còn khiến Tuyết Nguyệt Các danh dự bại hoại, đồng thời còn củng cố hình ảnh chính nghĩa của cô trong ngành. Ôi, một mũi tên trúng 3 đích, cô giỏi thật. Các anh vu oan, đây là các anh cùng Tuyết Nguyệt Các bịa đặt ra, các anh muốn hãm hại tôi. Còn cãi. Cô Liêu Du Gian, chúng tôi là nhân viên thi hành pháp luật. Cô bị tình nghi tổ chức, lập kế hoạch nhiều vụ lừa đảo thương mại, làm giả tài liệu, gây tổn hại uy tín công ty và nhiều tội danh khác. Đây là lệnh tạm giữ. Mời cô hợp tác điều tra. Không, đợi đã, tôi bị hãm hại. Lữ Trần hắn, làm ma tôi cũng không tha. Anh nhẹ tay thôi. Đi. Trên đường cẩn thận, chú ý an toàn nhé. Tôi bị hãm hại. Lữ Trần, hôm nay nếu không có anh, Tuyết Nguyệt Các đã xong rồi. Những chứng cứ đó, đoạn camera đó, anh lấy thế nào? Tôi còn không biết bên ngoài kho lại có camera ẩn. Ôi, từ sau lần đao bá đến gây rối lần trước, tôi đã đề nghị chị Nguyệt Như lắp thêm mấy cái, phòng bị trước vẫn hơn. Không chỉ camera, còn cả hồ sơ công ty hóa chất đó, và cả hợp đồng của Gui Su nữa. Anh nhất định đã tốn rất nhiều công sức. Tôi không biết phải cảm ơn anh thế nào. Không sao đâu, chuyện nhỏ thôi. Các bạn Tuyết Nguyệt Các ổn thì chúng ta Thanh Viễn Các mới ổn được. Chúng ta là đồng minh mà, là gia đình. Không chỉ là đồng minh. Lục Trần, ngay từ lần đầu tiên tôi gặp anh trên phố cổ, anh ôm cái bút tẩy bẩn thỉu ấy, tôi đã cảm thấy anh rất đặc biệt. Và còn nữa, lúc anh đối mặt với Lưu Thành Nhân, trong mắt anh dường như có ánh sáng.
Sau đó ở trường đá, mọi người đều cười nhạo anh, nhưng anh vẫn cực kỳ bình tĩnh, tự tin. Hôm nay cũng vậy, ai cũng nghĩ chúng ta xong rồi, nhưng chỉ cần anh bước ra, tôi liền cảm thấy trời không sập được đâu. Lục Trần, tôi phát hiện mình ngày càng để ý đến anh. Mỗi lần gặp anh, tim tôi lại đập nhanh một cách khó hiểu. Khi không có anh, tôi lại không nhìn được mà nghĩ, anh đang làm gì? Hôm nay ở buổi ra mắt, vừa thấy anh bước ra, tôi suýt nữa đã khóc. Cô Linh Tuyết kia. Để tôi nói hết đã. Tôi biết mình đang nói gì. Lục Trần, tôi thích. Tiểu Tuyết. Muộn rồi, để tôi đưa cô về nghỉ. Dì về trước đi. Cháu còn chuyện muốn nói với Lục Trần. Hôm nay bận rộn cả ngày, lại hốt hoảng sợ hãi, cô cũng mệt rồi. Về nghỉ sớm đi. Lời cảm ơn. Sau này còn nhiều dịp để nói. Lục Trần. Chuyện hôm nay cảm ơn anh. Ân tình này, Tuyết Nguyệt các chúng tôi xin ghi nhận. Đi thôi. Biểu hiện của Lục tiên sinh ở buổi ra mắt hôm nay thật sự gây ấn tượng sâu sắc. Giảng tiểu thư khen quá lời rồi. Tôi chỉ là đối thủ để lộ quá nhiều sơ hở thôi. Khiêm tốn quá đôi khi là kiêu ngạo. Những sơ hở ấy, đối người khác, dù có bày ra trước mắt cũng chưa chắc nhìn thấu. Khả năng quan sát, phán đoán, cùng với khí phách đưa ra bằng chứng then chốt vào thời khắc quyết định, không phải ai cũng có. Tôi luôn đánh giá cao người có tài năng, đặc biệt là người như Lục tiên sinh, giấu mình không lộ, nhưng luôn có thể xoay chuyển tình thế vào lúc then chốt. Hôm nay thời gian gấp gáp, còn nhiều chi tiết chưa kịp. Hỏi ý anh, không biết Lục tiên sinh, chiều mai có rảnh không? Tôi muốn được tư nhân học hỏi thêm từ anh. Tôi biết một quán cà phê rất yên tĩnh, rất hợp, giao lưu sâu sắc. Cái đó, ngày mai tôi đã hẹn 2 bác thợ cả rồi. Đi xem gỗ, nếu không, chúng ta có việc gì, có thể nói trong nhóm cũng được, hoặc là ở đây cũng có thể nói được. Có vẻ tôi hơi nóng vội quá. Cũng được, vậy mong chờ lần sau. Giao lưu sâu sắc nhé. Chuyện gì thế này? Lữ Trần. Chị Việt Như. Hôm nay cảm ơn chị, không chỉ vì đã giúp Tuyết Nguyệt các giải vây, mà còn vì Tiểu Tuyết. Con bé đó còn trẻ, suy nghĩ đơn thuần, không giấu được chuyện. Lời nó nói hôm nay, đừng để bụng. Ái chà, không sao, cũng không có gì to tát đâu. Nó còn trẻ, lại ít trải nghiệm, cảm xúc lên xuống thất thường, nên hiểu lầm và có chút phụ thuộc cũng bình thường thôi. Tôi coi nó là bạn, cũng coi nó như một cô em cần được tôi chăm sóc. Chị nghĩ được như vậy thật là quá tốt. Tiểu Tuyết thực sự còn trẻ, hay hành động theo cảm tính. Tôi biết, trước đây có chút hiểu lầm với chị, thái độ cũng không tốt lắm. Nhưng tôi là người, quên bảo vệ Tiểu Tuyết, bảo vệ Tuyết Nguyệt các. Với những người đến gần chúng tôi, thường có tâm phòng bị. Chị thì khác. Ái chà, không sao, đều qua rồi, chúng ta là gia đình mà. Tuần sau, ở Giang Thành có một buổi giám định bảo vật tư nhân. Người đến đều là các nhà sưu tầm lão luyện có trọng lượng, không mở cửa công khai. Họ cho tôi một suất. Cho phép tôi dẫn một đối tác đi. Tôi muốn mời chị cùng làm đối tác của tôi. Buổi giám định bảo vật tư nhân. Nghe thú vị đấy. Vậy là chị đồng ý rồi. Được. Lát nữa tôi báo chị thời gian địa điểm. Lữ Trần, mau giúp tôi xem, mấy khoản sổ sách này tôi tính mãi không khớp, có phải hệ thống hỏng rồi không? Ồ, cái này của cậu là ghi ngược xuất kho và nhập kho rồi. Hình như dấu thập phân của hoa hồng sai nữa. Wow, cậu giỏi thật, nhìn một cái đã phát hiện ra, tôi xem nửa ngày cũng không thấy. Để cảm ơn, tôi mời cậu ăn trưa nhé. Tôi biết có một tiệm Nhật mới mở, siêu ngon, đi thôi. Ăn cơm đi. Đi thôi. Anh Lục, nếm thử món này đi.
Bạn tôi từ Vân Nam mang về, trà phổ nhĩ cây cổ thụ. Ồ, Trong mẻ ngọc khí này, có mấy món ngọc cao cổ. Họa tiết đặc biệt lắm, tôi hơi phân vân. Anh xem cái này, chính cái bội long văn này. Anh xem chỗ điêu khắc tơ mảnh này. Là kỹ thuật điển hình thời chiến quốc, hay là đời sau phỏng khắc? cái này, kỹ thuật thì cổ, nhưng mà màu ngấm hơi nổi. Rồi cần xem kỹ lưỡng lỗ sâu và lớp bao trán. Nhưng tổng thể thì chắc là thật. Có anh ở đây là tôi yên tâm rồi. À này, buổi giám bảo tư nhân tuần sau, chị Nguyệt Như đã nói với anh rồi chứ? Tôi cũng nhận được thư mời, chúng ta có thể đi cùng nhau. À, Lục Trần, chị Nguyệt Như. đến đây, con bé Tiểu Tuyết cứ nói là tự tay nó hầm canh. Bắt tôi mang sang cho anh, nói là cảm ơn anh lần trước giúp đối chiếu sổ sách. Nhưng mà con bé vụng về lắm, chắc là không ngon đâu. Vậy anh giúp tôi cảm ơn Tiểu Tuyết nhé. Cứ để đấy đi, lát nữa tôi uống. Cần giúp gì không? Không cần đâu, tôi tự làm được. Ôi đừng có lề mề nữa, uống canh đi, nguội rồi càng khó uống. Không cần đâu, tôi tự làm được. Uống đi. Cái gì? Lưu Thành Nhân thằng khốn này, gánh hết tội rồi. Nó nói là vì ghen tị với Lục Trần, để trả thù, tự mình bày mưu. Lưu Như Yên hoàn toàn không biết gì. Tin tức từ phía cơ quan chấp pháp truyền lại là như vậy. Lưu Thành Nhân đã cung cấp đầy đủ chi tiết phạm tội, bao gồm liên hệ quỹ thủ lý, mua vật liệu, liên hệ người mua vân vân, chuỗi logic phức tạp và tương đối hoàn chỉnh. Hơn nữa hắn ta khẳng định Lưu Như Yên hoàn toàn không biết mục đích của hắn. Cha con anh em còn không trọng nghĩa khí đến thế. Lưu Thành Nhân có mấy cái cân làm gì, chúng ta lại không biết sao? Chắc chắn là Lưu Như Yên đứng sau thao túng hắn ta, nhưng mà thứ chứng cứ này đều chỉ thẳng vào Lưu Thành Nhân. Lưu Như Yên thì lại được cỡ ra ngoài rồi. Ôi, trong dự liệu rồi. Lưu Như Yên không dễ đổ vậy đâu. Để bảo toàn Vân Yên trai và tài sản của họ Lưu, đây là lựa chọn có lợi nhất cho họ rồi. Nhưng sau chuyện này, tôi đoán trong thời gian ngắn, họ cũng không dám công khai làm gì đâu. Nhưng tức thật đấy, cứ để con người phụ nữ xấu xa này thoải mái ngoài vòng pháp luật sao? Cô ta không thể thoải mái lâu đâu. Kẻ làm ác nhất định sẽ lộ sơ hở. Việc chúng ta thực sự cần làm bây giờ là khiến Tuyết Nguyệt Các trở nên mạnh mẽ hơn, đứng vững chân. Lâm Tông, có một tiểu thư tên là Lý Tiểu Văn, nói muốn gặp Lục Trần, tiên sinh Lục. Cô đến đây làm gì? Lục Trần, em xin lỗi anh. Này, tiểu thư Lý, có gì cứ nói thẳng đi. Em biết bây giờ nói gì anh cũng không tin đâu. Nhưng mà em nhất định phải nói ra sự thật. Ở bên Lưu Thành Nhân là em bị ép buộc. Hắn dùng việc kinh doanh của gia đình em để đe dọa. Nếu không ở cùng hắn sẽ khiến bố mẹ em không thể sống ở Giang Thành. Em chỉ là một cô gái, em có thể làm gì được chứ? Lục Trần, trong lòng em luôn chỉ có mình anh. Bao nhiêu năm nay, em luôn rất hối hận. Em nhớ anh mỗi ngày. Rời xa anh là em bất đắc dĩ mà. Ồ. Ý cô là, trước đây bắt tôi quỳ xuống, rồi công khai chế nhạo tôi nhặt rác, những chuyện đó đều là bị ép hả? Đúng vậy, đều là Lưu Thành Nhân. Hắn bắt em nói thế, nếu em không nói, hắn sẽ đánh em, mắng em. Anh xem này, đây đều là hắn đánh, hắn véo. Lục Trần, em biết mình sai rồi. Em không nên yếu đuối, không nên khuất phục. Lưu Thành Nhân bây giờ đã vào tù rồi. Lưu Như Yên cũng tự thân khó bảo, em tự do rồi. Ồ, yes. Lục Trần, anh có thể cho em một cơ hội nữa không? Chúng ta bắt đầu lại nhé. Em biết bây giờ anh rất giỏi rồi, lại có quan hệ tốt với Tuyết Nguyệt Các. Nếu em đến giúp anh, chúng ta cùng hợp tác. Nhất định có thể. Lý Tiểu Văn, vết trên tay cậu, màu sắc không đều. Hướng lộn xộn, đây có phải là giống như vô tình cào xước, hay là cố ý làm ra đúng không? Còn nói bị ép, lúc trước, tớ thấy anh ấy tặng cậu trang sức, túi hiệu, cậu đăng lên mạng xã hội, cũng không thấy cậu không vui, cậu ở sòng bạc đá, thấy anh ấy liên tục thắng lớn, ánh mắt cậu phấn khích và tham lam, cũng không giả vờ đâu. Lộ Trần, sao cậu lại nghĩ tới như vậy?
Tớ thật sự yêu cậu mà. Yêu. Tình yêu của cậu là khi nhà tớ khó khăn nhất, cậu quay lưng bỏ đi, rồi lao vào, vòng tay Lưu Thành Nhân đúng không? Tình yêu của cậu là khi tớ trắng tay, cậu chế giễu hết mức, phát hiện tớ có năng lực, lại muốn chia phần đúng không? Không phải. Đừng nghĩ người khác ngu như cậu, hiểu chưa? Nói cho cậu biết, chúng ta kết thúc từ lâu rồi, trước đây là, bây giờ là, sau này càng là, giữ chút thể diện, tự biết mà đi, đừng để tớ gọi bảo vệ, với lại, sau này đừng xuất hiện trước mặt tớ nữa. Diễn xuất của cậu, quá giả cậu biết không? Lộ Trần, đừng tưởng cậu dựa vào Tuyết Nguyệt Các, là cậu ghê gớm lắm. Cậu đợi đấy. Này, đi học lớp diễn xuất đi, cũng không đắt. Luyện diễn xuất đi, sau này có ích đấy. Lộ Trần, con phụ nữ xấu xa đó lại tìm cậu làm gì? Hả? Anh Lộ không sao chứ? Nếu cần hỗ trợ pháp lý, em có thể giới thiệu cho anh vài luật sư. Không cần. Xem ra cần tăng cường an ninh, đừng để mèo chó gì cũng cho vào. Không phải, mọi người làm gì thế? Chuyện nhỏ thôi mà đã giải quyết rồi. Sao là chuyện nhỏ được? Cô ta chắc chắn không có ý tốt. Lộ Trần, anh không thể mềm lòng nữa. Loại phụ nữ như cô ta giả tạo nhất. Em Linh Tuyết, anh Lộ mắt sáng như ngọc. Thật giả lòng người tự nhiên phân biệt được. Em còn nhỏ, dễ cảm tính, không phân biệt được sự phụ thuộc và tình cảm khác. Đúng không anh Lộ? Đúng. Chị kia em Tuyết nói ai đấy? Em phân biệt rõ lắm. Em thích anh Lộ Trần, sao nào? Tiểu Tuyết, em lại nói bậy gì thế? Thích. Em gái Linh Sờ, tình cảm không phải trò chơi. Ông Lục cần một người đồng hành sánh vai. Một đối tác thấu hiểu lẫn nhau, chứ không phải một đứa trẻ lúc nào cũng cần được chăm sóc và còn gây rắc rối. Em không phải trẻ con, em có thể giúp Lucien. Hơn nữa, em bây giờ giám định cũng có tiến bộ rồi. Lucien nói phải không? Không, tôi nhớ trong cửa hàng hình như có việc, tôi phải đi đây. Đứng lại. Hội giám định tư nhân cuối tuần sau. Lucien là đối tác của tôi, chúng tôi đã hẹn trước rồi. Dì, chị Dua, dì xảo quyệt. Dì còn chưa nói với em. Chị Dua, em nhớ Tuyết Nguyệt Các cũng nhận được thư mời với tư cách là đấu giá sư trưởng. Đồng hành cùng ông Lục có vẻ thích hợp hơn. Em phụ trách an ninh, bảo vệ an toàn cho giám định sư và bảo vật là trách nhiệm của em. Hơn nữa, em hẹn trước từ lâu rồi. Em không quan tâm, đằng nào em cũng thích Lucien. Các chị cũng thích anh ấy phải không? Chị nói đi, chị thích ai? Tôi đây, đừng, cô nương tôi đây, các cô đây. Làm gì thế này, này cô nương. Được thôi, vậy chúng ta cạnh tranh công bằng, xem ai cuối cùng giành được trái tim Lucien. Nhưng, không được dùng thủ đoạn bất chính, phải đường chính. Được thôi, tôi tự tin vào bản thân. Tùy các cô, nhưng mọi việc phải lấy công việc Tuyết Nguyệt Các và nguyện vọng của Lucien làm đầu. Đừng gây phiền phức cho anh ấy. Vậy là nhất trí rồi nhé, Lucien. Hả? Lucien, mong được cùng anh trao đổi sâu hơn trong công việc và các phương diện khác. Tự cầu phúc cho mình đi. Khá náo nhiệt đấy. Cái này cho anh. Tôi tưởng ai lớn chuyện thế, hóa ra là anh hùng đánh giả. Đại sư Lục và 3 vị nữ anh hùng của Tuyết Nguyệt Các. Ludwin, cô còn dám xuất hiện? Sao tôi không dám, tôi đâu có phạm pháp là đứa em. Bất tài của tôi. Ngược lại các cô, nhờ vào vận may của ai đó và thủ đoạn đặc biệt mới may mắn không đổ. Sao, giờ dựa vào đoàn bán cười để chống đỡ sao? Lucien, anh ôm trái ôm phải thế này. Có bẩn nổi không?
Mồm miệng sạch sẽ một chút, nếu tôi còn nghe thấy mày chửi bậy, lần sau sẽ không đơn giản chỉ là một cái tát, mà sẽ còn nghiêm trọng hơn nhiều. Ông Teng Jin nhìn cô ta kìa. Ha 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 ha, phải ông Lục đúng không? Thật thất lễ, thất lễ. Tôi là Teng Jin Y Lan, Chủ tịch Hiệp hội Thương mại Teng Jin. Ồ, tiểu thư Liễu là cố vấn đặc biệt của Hiệp hội chúng tôi. Cũng là bạn của tôi. Người trẻ, có chút nóng này. Tôi cũng có thể hiểu, nhưng động tay động chân thì mất phong độ. Thưa ông Teng Jin, phong độ là dành cho người. Còn với thứ vừa mới đến đã sủa ăn ẳng kia, bạn tôi chỉ giúp nó tỉnh táo lại thôi. Nếu ông Teng Jin thấy không ổn, có thể bảo bảo vệ đi xem camera, xem ai là kẻ văn tục trước. Chủ tịch Teng Jin, không ngờ. Ông cũng hứng thú với giới cổ vật Giang Thành. Tiểu thư Liễu có thể trở thành cố vấn của ông, thật là tìm được chỗ dựa tốt. Hy vọng những món đồ tiểu thư Liễu lần này qua tay đều sạch sẽ, đừng gây ra hiểu lầm gì nữa. Ái chà, tiểu thư Giản, cô nói đùa rồi. Hiệp hội Thương mại Teng Jin làm ăn luôn coi trọng uy tín, con mắt. Còn ông Lục, tôi nghe nói, con mắt giám định của ông phi thường. Ngay cả ông chủ vương của chân cổ trai cũng phải bái phục. Vậy tối nay, nhất định phải mở mang tầm mắt. Ha ha ha. Mồm mép giỏi có ích gì? Phiên đấu giá, xem là tiền thật bạc thật. Dựa vào đàn bà và vận may mà leo lên, thật sự coi mình là cục cưng rồi. Tối nay, không phải cứ mồm mép là thắng đầu. Này, Nói đúng lắm, vậy thì lát nữa trên sàn đấu giá, cứ xem thực lực đi. Hy vọng Hiệp hội Teng Jin chuẩn bị vốn đầy đủ. Đừng như một số người, chỉ biết hù dọa suông. Hừ. Có chút thú vị, ha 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 ha, vậy chúng ta hãy chờ xem. Kính thưa các quý khách quý, chào mừng tất cả. Tốt. Chào mừng đến với buổi đấu giá tư nhân lần này. Không nói nhiều. Tiếp theo, mời quý vị chiêm ngưỡng bảo vật đầu tiên. Lô số 38, di sản có nguồn gốc rõ ràng. Bát gốm men thiên thanh nhữ diêu thời Bắc Tống. Chiếc bát này có nguồn gốc từ bộ sưu tập của một gia tộc cổ xưa ở nước ngoài, lưu truyền có thứ tự. Men màu thiên thanh, trong suốt như vừa được rửa, dáng vẻ trang nghiêm. Là thượng phẩm trong đồ gốm nhữ diêu, giá khởi điểm 3 triệu nhân dân tệ. 3,5 triệu, 8 triệu. Trần ca, chiếc bát này đẹp quá, cảm giác như sở hữu cả bầu trời vậy. Nhưng mà, hơi đắt quá. Đúng là đẹp thật. 8 triệu lần thứ nhất. Khoan đã. MC, chiếc bát của anh có vấn đề đấy. Xin tạm dừng phiên đấu giá. Không phải đâu, Lộ Trần. Nếu anh không mua nổi thì đừng có phá rối. Đây không phải nơi để anh thể hiện đâu. Sao, thấy ông đằng kim trả giá cao nóng vội à? Chàng trai trẻ, anh nên hiểu quy tắc của trường đấu giá. Anh nghi ngờ vật phẩm, được, nhưng anh phải có chứng cứ, nếu không, anh sẽ phải chịu trách nhiệm pháp lý đấy. Nếu tôi có thể chứng minh đây là một đồ giả mạo tinh vi thì sao? Vị tiên sinh này, những gì ngài nói có căn cứ không? Chúng tôi có giấy chứng nhận giám định do 3 chuyên gia uy tín cung cấp. Ái chà, ai cũng được. Không, ý tôi là giấy chứng nhận của các vị có lẽ không sai, nhưng chính món đồ này lại có vấn đề, hay là mời chủ tiệm Vương đến xem xét nhỉ? Này chủ tiệm Vương. Dạ. Ở đằng kia kìa, kiểm tra ngay tại chỗ đi. Màu men này, như ngọc tựa băng, ánh sáng quý ẩn bên trong.
vết nứt tự nhiên, vân cánh ve, vân vảy cá đan sen. Quả đúng là phong thái nhữ diêu thời Tống, khí chất cổ kính, món đồ này, chính hiểu rõ ràng. Nghe thấy chưa, tiền bối cũng nói là thật, mau. Xin lỗi ông Đặng Kim và mọi người đi, rồi cút ra ngoài. Chủ tiệm Vương, hay là ngài dùng kính lúc độ phóng đại cao, quan sát kỹ phần đáy lòng bác xem. Sau đó, dùng tia cực tím chiếu vào cùng khu vực đó thử. Cái này, đây là dấu hiệu làm giả thời dân quốc, lẽ nào? Đây là tác phẩm của Châu Quý Thủ. Tương truyền, ông ấy có thể dùng mảnh vỡ đồ thật ghép lại. Thậm chí dùng xương gốm thật phủ men giả, đồ cũ gia công mới, vật phẩm giả mạo. Đến máy móc cũng lừa được. Hổ thẹn hôm nay, nếu không có sự chỉ điểm của vị tiểu hữu này, lão phu e rằng sẽ mắc lừa ở đây, chiếc bát này, xứng danh chân ngụy hợp thể. Kỹ thuật làm giả đã đạt đến cảnh giới thượng thừa. Không thể nào, không thể nào. Tuyệt vời. Ông Lục quả nhiên danh bất hư truyền, mắt tinh thật. Suýt nữa tôi đã tốn tiền oan rồi. Khâm phục. Ha ha ha, không có gì, ngồi xuống đi. Cảm ơn ông Lục đã tránh cho chúng tôi một cuộc tranh chấp và thiệt hại giao dịch lớn. Chúng tôi sẽ gỡ món đồ đấu giá này ngay và điều tra nguồn gốc nghiêm túc. Vừa nhận được tin, cái tên Thanh Jinilian kia, bề ngoài là chủ tịch Hội Thương mại Xuyên Quốc gia, thực chất là nhân vật quan trọng của tổ chức buôn lậu cổ vật quốc tế Hắc Liên ở Đông Á. Buổi đấu giá này có thể là kênh để chúng rửa tiền hoặc tiêu thụ hàng. Quả nhiên là một lũ cặm bã, Lưu Như Yến nhân thật, đã bám được vào đường dây này. Xem ra cô ta quyết tâm đấu với chúng ta đến cùng rồi. Kính thưa quý vị, tiếp theo là món đấu giá cuối cùng tối nay. Một tượng Phật mạ vàng, tương truyền xuất xứ từ một ngôi chùa cổ ở Sơn Tây. Niên đại lâu đời, tướng mạo trang nghiêm, giá khởi điểm 5 triệu nhân dân tệ. Cái thứ này mà đáng giá 5 triệu à? Tôi còn tưởng món cuối cùng là báu vật gì chứ. Thế này à, giá trị thấp, dáng vẻ cũng bình thường. Tôi thấy này, nhiều lắm là 2 triệu, hết cỡ rồi. Ai mua là kẻ ngốc thôi. 6 triệu. Trần ca, cái đầu tượng Phật này trông cũ kỹ quá. Có gì đặc biệt không? Cảm giác không đẹp bằng cái bát lúc nãy. Sáu triệu, lần thứ 2. Món đấu giá này, tôi phải lấy bằng được. Cái thứ này, trông có vẻ gì không bình thường sao? Rất không bình thường. Đây có thể là một bảo vật quốc gia tuyệt thế, mất tích ngàn năm, liên quan đến vận mệnh quốc gia. Phải lấy bằng được nó. Cụ thể đấu giá xong sẽ nói. Cần bao nhiêu vốn, Tuyết Nguyệt Các của chúng ta sẽ ủng hộ anh hết mình. Bất chấp mọi giá. Sau trận lần thứ 3. 10 triệu. Ồ, 10 triệu. Không phải chứ, Lục Trần, anh vừa nãy ra vẻ. Chưa đủ à, hay là tiền nhiều đốt không hết vậy? Đây thật sự không phải tiền của anh ha, dựa hơi Tuyết Nguyệt Các. Mà to tiếng thế rồi, giàu có phóng khoáng. 20 triệu. Điên rồi, thật sự điên rồi. Các người cứ thế nhìn hắn ta phá nát gia sản của các người sao? Luce nói đáng giá, thì nhất định đáng giá. Tuyết Nguyệt Các chúng tôi sẵn lòng. Thay mặt tiên sinh Lục, ra giá 50 triệu, ngân sách đầy đủ, xin yên tâm. Người trẻ, tôi khuyên thiện ý, nên biết điểm dừng. Có thứ không phải ngươi có thể chạm tới, càng không phải ngươi chạm nổi. 80 triệu. 100 triệu. 100 triệu nhân dân tệ, 1 tỷ. Vị tiên sinh này ra giá 100 triệu nhân dân tệ, còn ai trả giá cao hơn không? Ha ha ha, tiên sinh Lục, thật có khí phách, tôi rút lui.
Hy vọng bảo vật này có thể thật sự xứng với giá tiền. 100 triệu lần một. Đã bán, chúc mừng tiên sinh Lục. Lu Chen, rốt cuộc ngươi đang làm trò gì vậy? Bỏ ra 1 tỷ chỉ để mua cái đầu tượng Phật vỡ nát này. Có phải ngươi phát hiện ra gì rồi không? Hội trưởng Liễu, sao lại quan tâm thế? Tiếc là, chẳng liên quan gì đến ngươi, à không, hay nói cách khác, chẳng liên quan gì đến chủ nhân đằng sau ngươi. Người trẻ. Tôi vẫn là câu nói đó. Có thứ ngươi biết quá nhiều, lại nắm giữ quá nhiều, chưa chắc đã là phúc khí. Hy vọng chúng ta hậu hồi hiếu kỳ. Câu nói này, tôi nguyên Đường Phụng Hoàng, nước Giang Thành quá sâu. Đợi khi nào quay đầu lại, việc kinh doanh của ngài mà làm lớn. Đừng quên cúi đầu nhìn xem con đường dưới chân, được chứ? 2 cái dây giày kia bung ra rồi đấy. Ngươi bị bệnh à? Ha ha ha. Bụi bám bề mặt chủ yếu là sợi bông và bụi nhà, tính axit không cao. Nhưng lớp cặn ở ống tai và chỗ cong lông mày, thành phần phức tạp hơn nhiều. Ngươi xem độ dày và màu sắc của vải này. Bên trong hẳn là lẫn nhiều tro hương, dầu mỡ. Thậm chí là lượng hóa chất vi lượng còn sót lại do vệ sinh không đúng cách qua các năm. Vết đúc ở cổ thì rất giống với kỹ thuật tạo tượng Phật quan tạo thời kỳ giữa nhà Minh. Đúng là đồ cổ. Tuy nhiên, vết đánh này lại rất mới. Mới cỡ nào? Không quá 20 năm. Và cả lực đánh lẫn góc độ đều rất hiểm. Giống như dùng công cụ gì đó đầu nhọn, cố ý làm vậy. Hẳn không phải là va chạm tình cờ. Cái này trông giống như một sự thăm dò vụng về hơn là muốn phá hỏng cái gì đó lại không dám dùng lực. Thăm dò, liệu có ai biết bên trong tượng Phật này ẩn chứa huyền cơ? Là người từng trải qua nó ngày xưa hay là người mua gần đây? Tìm thấy rồi, ở đây. Mặt trước. Vị trí rõ ràng như vậy. Phật gia thì chú trọng minh tâm kiến tính, manh mối then chốt nhất, lại giấu ở nơi dễ thấy nhất, nhưng lại dễ bị tư duy quán tính, lãng quên nhất. Chính là tướng bạch hào ở giữa lông mày này. Nhìn này, chỗ nối này, quả nhiên có khe hở. Quả nhiên là. Ngọc tỷ truyền quốc. Cái này không phải thật chứ? Ánh sáng này không phải ngọc thường. Là hạt liệu tân cương cấp cao nhất, hay là một loại cổ ngọc nào đó trong truyền thuyết? Chất ngọc này là ngọc trắng mỡ dê cấp cao nhất mà còn là liệu hố cũ. Độ bóng, mật độ, ánh sáng đều đạt đến cực hạn. Nhìn công điêu khắc nút hổ ly này, là phong cách điển hình từ chiến quốc đến Tây Hán. Uy nghiêm ẩn tàng, xử lý chi tiết không phải thợ thủ công hoàng gia không làm được. Cái này, chẳng lẽ đây thật sự là... Thụ mệnh ư thiên. Ký thọ vĩnh xương.
hoa thị bích làm nguyên liệu, nút hổ ly, thư triện lý tư, gốc ngọc khảm vàng. Tất cả đặc điểm hoàn toàn khớp. Đây thật sự là Ngọc tỷ truyền quốc. Trời ơi Lộ Trần! Đây không chỉ là bảo vật quốc gia. Đây là thần khí chứa đựng 2.000 năm, biểu tượng chính thống Hoa Hạ. Lộ Trần, em tìm thấy truyền thuyết rồi. Chị Nguyệt Như, chúng em, hai đứa em nhìn thấy rồi. Lộ Trần, em đang ở với Kiếm Tuyết à? Tiểu Tuyết không đi tìm các em à? Hả Tiểu Tuyết, các em không nói là một lát nữa cùng qua xem tượng Phật sao? Đúng, chúng em đã hẹn rồi, nhưng sau khi em xử lý xong chi tiết an ninh, gọi điện cho cô ấy mãi không nghe máy, em gọi về nhà. Người giúp việc nói cô ấy chiều nay nhận một cuộc điện thoại, rồi vội vã ra ngoài. Đến giờ vẫn chưa về, em đã gọi hơn chục cuộc điện thoại. Lúc nào cũng tắt máy, cô ấy chưa bao giờ như thế này cả. Em tra một chút, vị trí cuối cùng của điện thoại cô ấy. Cô ấy ở gần bến cảng cũ phía Tây Thành, nơi đó hỗn tạp phức tạp. Bến cảng cũ phía Tây Thành, cô ấy lại không đến đó, khi nào mất liên lạc vậy? Khoảng hơn 2 tiếng trước, em đang nghĩ, có phải là Lưu Dương không? Còn cả bọn ở Hiệp hội Thương mại Tenjin nữa. Hôm nay họ vừa thua đậm ở cuộc đấu giá. Nếu là bắt cóc hay trả thù thì thời điểm quá trùng hợp. Chúng ta vừa tìm thấy ấn ngọc, trừ khi mục tiêu ban đầu của họ không phải là cái đầu Phật, mà còn có mục đích khác. Chị Du ơ, chị đừng nóng vội. Chị đi lấy tất cả cảnh quay giám sát có thể lấy ngay đi. Tôi và Jiangsu sẽ đến bến cảng cũ phía Tây Thành trước. Chúng ta giữ liên lạc. Tôi đi ngay đây. Đi thôi. Tôi đi lấy xe. Có cần báo cảnh sát không? Chưa, đừng. Phong Khí đúng là người của bọn họ. Nếu cậu báo cảnh sát, có thể khiến Xiao gặp nguy hiểm hơn. Chúng ta cứ đi trước đi. Được, đi nhanh. Ngài Tenjin, ngài xem con nhãi danh này. Rơi vào cảnh này rồi mà vẫn không chịu ngoan ngoãn. Nhưng có cô ta ở đây thì tốt, không sợ Lưu Chen không giao đồ ra. Trong mấy cô gái Tuyết Nguyệt Các, cô ta được cưng nhất. Ngài Tenjin, người của chúng ta đã sắp xếp xong cả rồi. Có phải đợi Lưu Chen đưa ấn ngọc ra, chúng ta sẽ... Người của nhóm Yamamoto sắp đến rồi, họ sẽ lo xử lý hậu sự. Lấy được đồ xong, chúng ta phải chuyển đi ngay. Nước ở Giang Thành quá sâu. Vậy, sau khi sắp xếp xong chuyện này, ngài Tenjin, ngài thật sự sẽ đưa tôi về Nhật Bản chứ? Ngài đã hứa trước đây rồi. Chỉ cần được ở bên ngài, làm gì tôi cũng được. Bây giờ chưa phải lúc nói chuyện này. Lấy được đồ rồi, sẽ có vinh hoa phú quý cho cô. Im lặng đi. Xiao. Đến nhanh thật đấy. Xem ra con nhỏ này trong lòng cậu cũng có chút trọng lượng. Ngài Lục, cậu cũng gan thật. Xem ra lời nhắc nhở ở buổi đấu giá cậu chưa hiểu á. Ấn ngọc đâu? Bằng không. Cô gái xinh đẹp này, trên cổ xinh đẹp sẽ để lại một đường. Không hề xinh đẹp chút nào. Cậu thả cô ấy ra trước đi. Ấn ngọc không ở trên người tôi. Không ở trên người. Vậy thì đi lấy đi. Cho cậu nửa tiếng. Không, 20 phút. Không đem đồ đến, thì đợi thu sát cô ta đi. Tìm chết à? Lâm Nguyệt Như. Các người đi cứu Tiểu Tuyết trước đi, để ta xử tên tiểu tặc này. Dám bắt nạt cháu gái ta, không biết ta là ai sao? Tiểu Tuyết. Không sao chứ?
Dì ơi, bọn họ dùng an toàn của ba mẹ con để đe dọa con. Ổn rồi, không sao đâu, đừng sợ, chúng ta đều đến rồi. Mày biết tao là ai không? Tao là Tenjin Ichiru, hội trưởng hội thương mại Tenjin, đắc tội với tổ Yamamoto, đắc tội với hội thương mại Tenjin. Từ nay về sau, các ngươi và gia đình các ngươi ở Nhật Bản, ở toàn thế giới sẽ không có kết cục tốt đẹp. Cứ chờ đón sự trả thù điên cuồng đi. Trả thù à? Biết cô nãi nãi năm xưa trong đội đặc chủng xử lý bao nhiêu khách Nhật không? Mày là thứ gì, còn dọa gia đình ta? Mày dám nói thêm một chữ, ta khiến mày cả đời này chỉ được ăn bằng ống hút. Dì ơi, Các người mau đưa Tiểu Tuyết đi trước đi. Kiếm Tuyết, em giúp chị chăm sóc cô ấy. Xem cô ấy có bị hoảng sợ không? Được, còn chị thì sao? Tôi ở đây đợi nhân viên thực thi pháp luật đến xử lý hai người này. Cả tổ Yamamoto trong miệng bọn họ, một tên cũng không chạy thoát. Không được, chỉ một mình ở đây đợi, chắc chắn không ổn, người của bọn họ sắp đến rồi. Đến hay đấy. Mấy tên côn đồ Nhật Bản này chẳng làm nên chuyện gì đâu. Hôm nay đến 100 tên, chị ta đánh 100 tên. Vừa hay hoạt động gân cốt. Thôi mau đi đi, đừng có lề mề nữa, an toàn là trên hết. Không phải, Mau đưa Tiểu Tuyết đó đi, chuyện Ngọc tỷ tuyệt đối không được để xảy ra sai sót nữa. Mau đi. nhưng, Yên tâm đi, có ta đây. Vậy chỉ cẩn thận. Đi. cẩn thận đấy. Đi thôi. ca Trần, hôm nay anh thật là lợi hại. Lúc anh trên sân khấu hôm nay, em suýt căng thẳng đến không thở nổi, cho đến khi anh đưa Ngọc tỷ lên nộp, khoảnh khắc đó em cảm thấy như đang mơ. Bây giờ anh đã thành anh hùng thực sự. Không phải như mơ mà chúng ta cùng chứng kiến và tham gia vào một trang sử. Lộ Trần, từ hôm nay, em không còn chỉ là Lộ Trần của Thanh Viên Các, cũng không chỉ là cố vấn Tuyết Nguyệt Các. Tên em đã gắn liền với bảo vật quốc gia trở về. Mãi mãi rồi. Danh tiếng càng lớn, càng nhiều ánh mắt dõi theo. Hôm nay dưới khán đài, không phải toàn là ánh mắt chúc phúc đầu. Tuy hội thương Đằng Cẩn đã sụp đổ, nhưng tập đoàn Hắc Liên tuyệt đối không thể chỉ có một tên đầu sỏ Đằng Cẩn thôi. Còn có bí mật lớn nhất trên người em nữa. Chị Nguyệt Như nói đúng. Ngọc tỷ tuy đã về nhà, nhưng con đường của em có lẽ mới chỉ bắt đầu. Hôm đó kết thúc, tôi và giám đốc đã nói về nó. Giám đốc nói sao? Mảnh vỡ này có phải còn lợi hại hơn cả Ngọc tỷ không? Giám đốc nói, họ đã dùng thiết bị tiên tiến nhất, và một số thiết bị chưa công bố, đều không tìm ra nguồn gốc và chất liệu của mảnh vỡ này. Không thể phân giải. Điều này có nghĩa là Nguồn gốc mảnh vỡ này có thể vượt xa tưởng tượng của chúng ta. Giám đốc nói, trong một số tài liệu cổ tuyệt mật, có một vài ghi chép rải rác. Chúng đều chỉ về một di vật văn minh cổ xưa, được gọi là nguyên khí. Truyền thuyết kể, nguyên khí bị vỡ thành vô số mảnh, mỗi mảnh đều có năng lực riêng, và mảnh của tôi có thể là một trong số đó. vậy ý em là trên đời này còn tồn tại những người có năng lực tương tự em, hoặc là người đi tìm mảnh vỡ. Đúng vậy, vậy nên, phía sau Đằng Cẩn, tập đoàn Hắc Liên, mục tiêu của họ có lẽ chưa bao giờ là buôn lậu cổ vật, mà chính là tìm những mảnh vỡ này. Ngọc tỷ có lẽ chỉ là mồi nhử, hoặc là chìa khóa mở ra bí mật bảo vật. Vậy em chẳng phải càng nguy hiểm hơn sao? Phúc chẳng phải họa, họa tới khó tránh. Giám đốc nói, họ muốn thay mặt nhóm tuyệt mật đó, chính thức mời tôi gia nhập. Không phải là đối tượng nghiên cứu, mà là người truy nguyên. Họ muốn mượn năng lực của tôi để tìm và bảo vệ những mảnh vỡ khác, ngăn chúng rơi vào tay kẻ xấu. Em đã đồng ý rồi à? Tôi chưa đồng ý ngay. Tôi nói cần thời gian, cũng cần đối tác đáng tin cậy. Con đường này chắc chắn không bằng phẳng. Trên đường đi chúng ta có thể gặp phải rất nhiều những kẻ thù mà chúng ta không thể tưởng tượng được, cũng sẽ khám phá ra một số manh mối về nhà Lục nhà chúng ta, còn có cả một số sự thật ẩn giấu của thế giới này. Vì vậy, Đừng nói nhiều, trà của Thanh Viễn Các ta vẫn chưa uống chán. Ngươi định chạy đi đâu? Tương lai của Tuyết Nguyệt Các tất cả đều đặt trên vai trò cố vấn trưởng của ngươi. Ngươi muốn buông tay bỏ đi đâu có dễ vậy. Dù sao, tôi sẽ đi bất cứ nơi nào bạn đi, lần này bạn không muốn loại bỏ tôi. Ngọc tỷ trở về vị trí, cửa sau sẽ mở ra.
Ngươi đã chuẩn bị tinh thần để khám phá kho báu thực sự chưa? Trần ca, tin của ai vậy? Chẳng có gì đâu, tin nhắn rác thôi. Tiểu Huyết, em không nói là đói rồi sao? Tôi biết một nhà hàng ăn rất ngon, chúng ta cùng đi. Được nha. Đi nào, đi cùng thôi, đi. Tên nhóc này lại tự ý quyết định rồi. Ván cờ mới đã bắt đầu.